Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Ngày tận thế đến, thành phố ngập nước. Nhà bạn trai Vương Hải Dương bị ngập lụt. Cha mẹ tôi và tôi tốt bụng nhận gia đình họ, nhưng vốn đã thiếu vật tư, nhưng họ lén giấu thức ăn. Sau khi bị cha phát hiện, ông đã đuổi họ ra ngoài. Bị đuổi ra ngoài, họ cảm thấy oán hận, đồn đại tại các nơi trú ẩn do chính phủ cung cấp. Nhà tôi có rất nhiều vật tư. Không lâu sau, có một đám người xông vào nhà tôi. Cha bị đâm chết. Và vừa lúc đội cứu hộ đi ngang qua và cứu tôi và mẹ. Phía sau tôi nghe thấy là gia đình bạn trai phản bội chúng tôi. Nhưng chúng ta không thể làm gì nếu không có vũ khí. Vật tư bị cướp, mẹ tôi và tôi muốn sống. Phải di chuyển thi thể để đổi lấy vật tư. Cuối cùng mẹ vì mang xác chết. Khi virus bị nhiễm cũng đã biến mất. Và cuối cùng tôi chết cóng trên đường đi tìm đồ tiếp tế. Đang mở mắt, tôi đã trở lại 1 tháng trước ngày tận thế. Lúc này tôi đang ở trên xe buýt. Hôm nay là cuối tuần, mỗi cuối tuần đều đến thăm Vương Hải Dương. Vì vậy, cô ấy đã đi xe buýt vào sáng sớm, đến nhà ga chờ hắn. Nghĩ đến Vương Hải Dương, sự căm ghét cuộn lên trong mắt. Cô và Vương Hải Dương có thể nói là thanh mai trúc mã. Cha mẹ cô và cha mẹ Vương Hải Dương đều biết nhau. Họ sống trong cùng một khu phố, cùng một tòa nhà. Hai gia đình luôn có mối quan hệ tốt đẹp. Nhà cô ở tầng 12, nhà Vương Hải Dương ở tầng 5. Sau khi xuống xe buýt, tôi nhìn lại thời gian. Vương Hải Dương hẳn là sắp đến rồi. Cô bây giờ cũng không dám gặp Vương Hải Dương. Cô sợ mình không khống chế được sẽ giết hắn. Bây giờ không phải là thời loạn. Giết người thì phải ngồi tù. Tôi sẽ bắt xe về trường. Tôi đóng gói tất cả mọi thứ và gửi lại tất cả. Lại gọi điện thoại cho mẹ, cho họ biết số xe tôi về nhà. Trước khi đi, tôi cầm điện thoại mới lên chụp ảnh trong ký túc xá. Để làm kỷ niệm, điện thoại mới chụp ảnh của Nhiên rõ ràng hơn. Sau khi mọi người đổi mới làm thế nào để xử lý những cái cũ, giống như chiếc điện thoại cũ mà tôi từng thay thế. Máy ảnh, đồng hồ đều sẽ gọi quay vòng đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc iPhone 14 của tôi đã bán được hơn 3.600 chiếc. Nằm ở nhà bán điện thoại di động, đặc biệt lo lắng, muốn tôi nói trước khi mở ra. Nhanh chóng gọi chuyển đến cửa để tái chế là đúng rồi. Sau khi lên đường sắt cao tốc về nhà, lúc này điện thoại của Vương Hải Dương gọi đến. Tôi trực tiếp cúp máy, đã cho số của anh ta vào danh sách đen. Sau khi ra khỏi ga đường sắt cao tốc, cô thấy bố mẹ nó đến đón. Cô cố kìm nén cảm xúc và theo bố mẹ về nhà. Sau khi vào cửa, nhìn đồ đạc trong nhà, trong mắt có chút hoài niệm. Cách mẹ nhìn cô ấy, làm sao mới đi ra ngoài 1 tháng, không nhớ nhà trông như thế nào nữa. Mũi tôi hơi chua. Phải, con gần như quên nhà trông như thế nào rồi. Ôi, có chuyện gì vậy? Không khóc, không khóc. Liêu Quốc Cường vừa cất hành lý đi. Thấy con gái khóc có chút đau lòng. Có chuyện gì xảy ra bên ngoài không? Có phải Vương Hải Dương bắt nạt con không? Cha mẹ, con có chuyện rất quan trọng muốn nói với hai người. Làm ơn hãy tin con. Chuyện gì đã xảy ra? Liêu Quốc Cường thấy cô vẻ mặt nghiêm túc. Trong lòng không thể giải thích được, có chút hoảng sợ. Tôi nhìn họ chậm rãi mở miệng nói, con sống lại rồi. Hơn 1 tháng nữa, tận thế sắp đến rồi. Tận thế, sống lại. Thẩm Ngọc Nga có chút nghi ngờ, con gái mình có phải nhìn thấy gì tồi tệ không? Phải, con được tái sinh. Con nhớ có lẽ là giữa tháng 5. Thế giới bị bao quanh bởi một màn sương mù dày đặc. Trong sương mù còn có một sinh vật không rõ. Sinh vật này sẽ đi vào cơ thể bằng hơi thở. Liễu Thanh đem chuyện ở kiếp trước, tất cả hơn 4 năm của cuộc sống cuối cùng kể lại hết với cha mẹ. Tôi lặng lẽ chờ đợi cha mẹ tiêu hóa xong những gì mình nói. Những gì con nói tất cả đều là trải nghiệm của con ở kiếp trước. Tôi gật đầu. Thanh Thanh, con khổ rồi. Mẹ, con ổn. Đó là chuyện của kiếp trước. Cả đời này chúng ta đã biết trước chuyện cuối cùng rồi. Phải chuẩn bị thật tốt, nhất định có thể bình an. Sống cho đến khi thế giới mới đến. Thanh Thanh con nói, còn hơn 1 tháng nữa là sương mù đến. Vậy thì chúng ta phải chuẩn bị sớm hơn. Thẩm Ngọc Nga nhìn Liễu Quốc Cường. Anh đi lấy sổ tiết kiệm của nhà chúng ta ra, xem bên trong có bao nhiêu tiền. Liễu Quốc Cường nhanh chóng liền vào phòng, lấy một cái hộp ra. Thẩm Ngọc Nga lấy hộp mở ra, bên trong có ít tiền mặt, mấy thẻ ngân hàng, 2 sổ mật khẩu và một số tài liệu. Ngoài ra còn có một hộp gỗ nhỏ. Thanh Thanh, tiền của 2 sổ tiết kiệm này cộng lại, tổng cộng có khoảng 1,28 triệu. Con xem có đủ không? Cha mẹ, hai người có tin những gì con nói không? Hai người không sợ con là nói dối hai người. Cô ấy hơi ngạc nhiên, không ngờ bố mẹ lại tin lời cô. Còn lấy hết tiền của gia đình để chuẩn bị đồ tiếp tế cho cô. Cha mẹ con đều tin con, cho dù con thật sự lừa chúng ta thì sao? Cha con và mẹ chỉ có một đứa con gái, mọi thứ trong nhà sớm muộn gì cũng là của con. Nói xong bà ấy lại lấy ra một cái vòng tay màu xanh lá cây. Chiếc vòng tay này là ba của con tặng mẹ hồi đó. Nói là ngọc phỉ thúy từ mỏ cũ, cũng không biết có phải thật không.
Nếu ngày tận thế thực sự nghiêm trọng như con nói, chúng ta phải mua rất nhiều thứ. Số tiền này trong nhà cũng không biết có đủ không. Chiếc vòng này cũng vô dụng. Hay là đem đi bán đi. Tôi đã lấy vòng tay, suy nghĩ cẩn thận. Trên vòng tay khắc 2 đám mây tốt lành. Cái vòng tay này kiếp trước mẹ cũng tặng cho cô. Thật không may, vào năm thứ 3 của thời kỳ cuối cùng, bị một cô gái giàu có cướp đi. Vào năm thứ 4 của thời kỳ cuối cùng, cô gặp cô gái nhà giàu. Cô nhìn thấy người phụ nữ kia trên cổ tay có 2 đóa hoa, những đám mây tốt lành màu đỏ. Lúc đó cô ấy cảm thấy đặc biệt. Nhìn quen bây giờ nhìn thấy đám mây tốt lành trên vòng tay. Trong lòng cô có một ý tưởng táo bạo. Tôi đeo vòng tay lên tay. Tôi cầm con dao hoa quả trên bàn lên, chỉ cần cào vào cổ tay. Thanh Thanh, con làm gì vậy? Làm gì ngu ngốc? Họ nói họ sẽ đi lấy tủ thuốc. Cha mẹ, hai người đợi đã, chiếc vòng tay bị gãy. Trên cổ tay Liễu Thành xuất hiện 2 đóa hoa, những đám mây tốt lành màu đỏ. Hai người Liễu Quốc Cường và Thẩm Ngọc Nga ngạc nhiên nhìn cảnh này. Tôi chạm vào mây và nhắm mắt lại. Không gian trong lòng. Không gian, mở mắt ra xem. Cha mẹ mở to mắt, một mặt tò mò nhìn cô. Thanh Thanh, con có cảm thấy không khỏe không? Không khó chịu. Con đã từng đọc tiểu thuyết. Người ta nói giọt máu trên mặt dây chuyền ngọc sẽ có không gian. Tại sao của con chỉ có 2 dấu đỏ? Không có gì cả. Ý con là con nghi ngờ dấu đỏ này kết nối không gian. Vâng, nhưng vừa rồi trong lòng con cứ thầm nghĩ về không gian. Không có phản ứng gì cả, nếu không con thử đọc đi vào. Tôi nhắm mắt lại. Tay phải chạm vào đám mây tốt lành trên tay trái. Trong lòng thầm nghĩ đi vào, đi vào. Trong nháy mắt thật sự vào không gian. Tái sinh trở lại trước tận thế 1 tháng. Tôi một cước đá ra tên cặn bã, mang theo cha mẹ điên cuồng tích trữ vật tư. Sau khi vào không gian, nhìn xung quanh. Trong không gian có 10 mẫu đất, ngoài ra còn có một cái sân. Tôi đẩy cửa đi vào sân. Tôi thấy có 5 phòng cạnh nhau. Ở giữa là một phòng chính. Phòng bên trái và bên phải của phòng chính đều là phòng ngủ. Phòng bên phải là nhà bếp. Phòng bên trái là phòng tiện ích. Hai bên sân có một mảnh đất làm bằng hàng rào. Và một cái giếng. Những nơi khác đều là màu trắng. Tôi cố gắng vào màn sương trắng, tìm thấy một lực vô hình trong sương mù trắng. Chặn tôi lại, tôi đành phải từ bỏ. Sợ ở trong đó quá lâu, ba mẹ lo lắng. Trong lòng tôi thầm nghĩ đi ra ngoài. Chớp mắt đã về đến nhà. Thanh Thanh thế nào? Thật sự có không gian sao? Có không gian, có 10 mẫu đất trong không gian. Có thể trồng lương thực. Ngoài ra còn có một cái sân. Trong sân có 5 phòng. Một cái giếng và 2 vườn rau. Có 10 mẫu đất để trồng lương thực. Và có nước trong giếng không? Mê mông, có thể trồng lương thực. Xem chất lượng đất hẳn là đất đen tương đối màu mỡ. Có nước trong giếng chắc là giếng nước bình thường. Cha biết rằng có 10 mẫu đất trong không gian để trồng trọt. Rất vui, điều này có nghĩa là nếu chúng ta làm việc chăm chỉ hơn, sẽ có vô số thực phẩm để ăn. Con cũng có thể mua ít thực phẩm hơn, tiết kiệm tiền để mua các vật tư khác. Vậy chúng ta có thể vào không gian không? Hay chỉ có một mình con mới vào được? Tôi bước lên, nắm tay cha mẹ thử xem. Sau đó trong lòng tôi thầm nghĩ đi vào không gian. Trong không gian, 3 người chúng tôi lập tức xuất hiện. Cha mẹ nhìn cảnh tượng trong không gian, tò mò nhìn xung quanh. Sau khi ra khỏi không gian, mẹ vẫn còn hơi phấn khích. Nếu có thể sống trong không gian cũng không tệ. Mặc dù không có ai, hơi lạnh lẽo, nhưng cũng tốt hơn là lo lắng bên ngoài. Cha mẹ, con vào không gian thử xem con có thể ở trong không gian bao lâu. Chờ một chút, mẹ sẽ lấy cho con một ít thức ăn. Nếu như phải ở trong đó một ngày, vậy thì không được đói đâu. Đúng rồi, Thanh Thanh, con lại mang theo đồng hồ báo thức và ghi lại tốc độ. Gật đầu. Vì vậy, tôi lấy 2 túi đồ ăn nhẹ mà mẹ tôi đã chuẩn bị, mang theo một cái cặp sách vào không gian với đồng hồ báo thức. Sau khi vào không gian, tôi lấy ra một quyển sổ và bút, bắt đầu ghi từng chút một trong 4 năm cuối đời. Thời gian trôi qua một cách vô thức. Tôi đang kiểm tra thông tin tự ghi lại. Có thiếu sót gì không? Đột nhiên bị bật ra không gian. Thanh Thanh, không gian có vào được nữa không? Chắc là con thử xem còn có thể vào không gian không? Trong lòng tôi thầm nghĩ đi vào. Đọc nửa ngày cũng không có phản ứng gì. Hình như không vào được rồi, cha. Con đã ở đó bao lâu rồi? Con vào khoảng 11 giờ sáng. Bây giờ là 5 giờ chiều. Nói cách khác, con đã ở trong khoảng 6 tiếng. 6 tiếng. Thời gian hơi ít. Tôi nhíu mày, đột nhiên nhớ đến đồng hồ báo thức vẫn còn ở trong không gian. Nghĩ về đồng hồ báo thức. Ngay sau đó đồng hồ báo thức xuất hiện trên tay. Cha nhìn đồng hồ báo thức xuất hiện từ hư không hỏi, không gian còn dùng được không? Con có thể dùng được, chỉ là người không vào được.
Tôi nhìn đồng hồ báo thức, hiển thị 5:12. Đồng hồ báo thức và thời gian bên ngoài giống nhau, xem ra tốc độ bên trong và bên ngoài không khác nhau. Không sao đâu, đây đều là những vấn đề nhỏ, miễn là không gian có thể sử dụng được. Khi ăn tối vào buổi tối, mẹ nói buổi chiều mẹ của Vương Hải Dương gọi điện thoại đến. Bà ấy nói Vương Hải Dương vẫn không liên lạc được với con. Để mẹ hỏi con chuyện gì đã xảy ra. Mẹ đã nói gì với bà ta? Con nói gia đình họ đời trước đã giết cha con. Làm sao mẹ có thể cho bà ta một cái nhìn tốt? Mẹ trực tiếp nói Vương Hải Dương không xứng với con gái nhà tôi. Bảo họ đừng liên lạc với con nữa. Như vậy được không? Họ có tìm đến cửa không? Đừng lo lắng, ngay cả khi bà ta tìm tới cửa, còn có cha mẹ. Sau ăn bữa tối xong, chúng tôi ngồi trong phòng khách thảo luận làm thế nào để sắp xếp công việc chuẩn bị hơn một tháng này. Cha mẹ, nhà ở khu phố của chúng ta chất lượng tốt, chỉ cần lắp lưới chống trộm và kính cường lực. Sau đó lắp cửa chống trộm vào cửa chính, ít nhất nó sẽ an toàn cho đến khi trận động đất xảy ra. Vậy cha ở nhà chuẩn bị sửa sang lại nhà, con và mẹ đi ra ngoài để mua sắm riêng. Vậy thì cửa hàng tạp hóa ở nhà của chúng ta sẽ đóng cửa phải không? Đến lúc đó con sẽ cất hết mọi thứ vào không gian trước. Sau đó bán cửa hàng để mua vật tư. Ban đầu con muốn cha mẹ lấy tên của cửa hàng tạp hóa, nhập vào ít gạo và bột mì hay gì đó. Sau này nghĩ lại không được, loại hàng nhập vào này đều có dấu vết. Nếu thiên tai đến, quốc gia có thể tìm thấy gia đình mình mua số lượng lớn thực phẩm. Cho dù quốc gia không kiểm tra, một số người biết cửa hàng tạp hóa chứa nhiều thực phẩm như vậy cũng sẽ bị người khác theo dõi. Sau khi thương lượng xong sẽ bắt đầu hành động. Vẫn còn sớm, mới 7 giờ tối, tôi theo cha mẹ đến cửa hàng tạp hóa. Tôi dùng mặt ngọc đặt mọi thứ trong cửa hàng tạp hóa, tất cả đều được đưa vào không gian. Sáng hôm sau, mẹ và tôi lên tàu cao tốc và đi đến phố bên cạnh. Cha thì ở nhà sắp xếp việc sửa chữa nhà cửa, con phải bán cửa hàng để đổi tiền. Thiên tai tai họa, tôi đã kích hoạt không gian, dẫn dắt cha mẹ điên cuồng đầu tư vật tư. Sau khi tôi và mẹ đến thành phố Lâm, tôi đã đặt phòng trong một khách sạn nhỏ trong nửa tháng. Sau đó chúng tôi tách ra. Tôi đi thuê nhà kho, mẹ đi chợ bán sỉ lớn nhất. Tôi tìm thấy trung gian, đặt một nhà kho xa xôi. Sau khi thuê nhà kho, tôi đến chợ bán sỉ để gặp mẹ tôi. Mẹ dẫn tôi đến một cửa hàng bán đồ ăn. Ông chủ, gạo này bán thế nào? Loại này 270 tệ một túi. Ông chủ, tôi muốn nhiều hơn. Giá có thể giảm không? Chị muốn bao nhiêu? Tôi muốn 4 tấn gạo, 5 tấn bột mì, 4 tấn dầu đậu phộng. Ông chủ, xin vui lòng tính toán xem những thứ này cần bao nhiêu. Xin quý khách chờ một chút. Nói xong ông chủ cầm máy tính. Nhân máy tính cả nửa ngày rồi nói, chị muốn nhiều hơn. Tôi sẽ giảm giá cho chị rẻ hơn. Loại gạo chị muốn 4 tấn. Tôi tính chị 20.000 tệ. Bột mì 50.000 tệ. Dầu đậu phộng giá 70.000 tệ. Tổng cộng 140.000. Chị thấy thế nào? Giá cao hơn thì mua ít hơn. Chị ơi, giá này đã được coi là rẻ rồi. Vậy quên đi, mẹ nói xong thì kéo tôi đi. Chủ cửa hàng vội vàng ngăn lại, chị gái. Đừng đi, vậy chị xem bao nhiêu là phù hợp. Con có thể thương lượng. Tất cả mọi thứ 130.000, cậu tặng tôi thêm 50 bao thuốc lá. Ôi chị ơi, chị chặt thế này cũng quá tàn nhẫn. Như vậy 135.000 thì tôi tặng cho chị. 130.000 nếu có thể, tôi sẽ đặt cọc ngay bây giờ. Không được sao? Được chứ? Tôi đã cho ông chủ một khoản tiền gửi 50.000 tệ, cho anh ta biết địa chỉ của nhà kho. Sau khi hẹn thời gian giao hàng, chúng tôi rời đi. Cả buổi sáng, tôi theo mẹ đi mua thực phẩm ở chợ bán buôn hàng khô. Trong khi bố tôi củng cố ngôi nhà ở nhà, bố đến chợ vật liệu xây dựng, so sánh mấy cái, chọn lưới chống trộm của một trong số đó, và cửa kính cường lực chọn 2 cái. Tất cả đều là thép không rỉ rắn, lưới chống trộm và kính cường lực cần được tùy chỉnh. Vì vậy, ông đã đặt cọc 10.000 nhân dân tệ trước. Còn sớm mà nên bố đã đến công ty trung gian, chuẩn bị đóng cửa cửa hàng. Có một người trung gian là bạn của bố. Thấy bố lái xe tới, chào hỏi nồng nhiệt. Lão Liễu gần đây phát tài rồi, cậu lại đổi xe rồi. Đâu có, đây là tôi trên xe cũ hạt dưa, đã mua một chiếc Tesla Mobile 3211 màu. Không ngờ chỉ tốn 90.000 tệ, rẻ hơn xe mới hơn 130.000 tệ, nhưng nó vẫn như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua hạt dưa là hợp lý, rẻ thế, đáng tin cậy không? Tất nhiên, hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức, còn có thể thử mở trước 3 ngày nữa. Yên tâm mua là được. Bây giờ đi hạt dưa tìm kiếm xe, anh cũng có thể mua Tesla với giá 99.000 tệ. Được rồi, lần sau đổi xe tôi cũng đi xe. Nhân tiện, tôi sẽ bán cửa hàng tạp hóa. Chuyện này giao cho anh. Nhanh nhất có thể, tôi nhớ cửa hàng của cậu có vị trí địa lý rất tốt, làm ăn cũng được. Tại sao lại nghĩ đến việc bán cửa hàng? Này, có chuyện ở nhà, cần tiền chuyển khoản.
Lão Liễu, cứ giao cho tôi đi. Cửa hàng này của cậu có vị trí tốt. Nó sẽ được bán ngay khi nó đóng cửa. Mẹ tôi và tôi mua sắm cả ngày. Về đến khách sạn dọn dẹp rồi đi ngủ sớm. Sáng hôm sau, mẹ tôi và tôi mua mấy cái bánh bao bên đường để ăn. Tối qua mẹ ăn hơi no. Hôm nay ăn một cái bánh bao thì không ăn được nữa. Còn lại 2 cái bánh bao tôi cũng không ăn được nữa. Tôi đã trải qua những ngày cuối cùng, không nỡ lãng phí thức ăn. Tôi lợi dụng khi không ai để ý, đặt bánh bao vào không gian. Tôi định ăn khuya. Sau khi ăn sáng, chúng tôi đến chợ bán buôn quần áo. Đồ lót quần lót nữ mua 1.000 cái. Quần lót nam mua 500 cái. Đây đều là quần áo cá nhân. Chất lượng mua tốt hơn một chút. Chi phí 20.000 tệ. Đắt nhất là quần áo mùa đông. Quần áo mùa đông cộng lại có giá gần 100.000 nhân dân tệ. Tối về khách sạn, mẹ tắm trong phòng tắm. Tôi ghi lại hôm nay đã mua vật tư gì. Tôi thấy hơi đói. Nhớ đến bánh bao sáng nay chưa ăn xong. Tôi lấy bánh bao ra ăn. Tôi cầm cái bánh bao, đột nhiên cảm thấy hình như có gì đó không ổn. Bánh bao buổi sáng còn hơi ấm. Tôi đã ăn một miếng bánh bao. Chắc rồi, bánh bao giống hệt như khi vừa đặt vào không gian. Chờ mẹ tắm xong, tôi nóng lòng muốn vào và đổ đầy một bình nước. Lấy ra và đun sôi, thanh, còn muốn uống nước nóng mà. Nghe trên mạng nói bình, đun nước của khách sạn đều không sạch lắm. Mẹ, không phải. Tôi đã nói với mẹ tôi những gì tôi vừa tìm thấy. Tôi nghi ngờ rằng không gian nên có một không gian tĩnh. Hoặc có một nơi mà tốc độ thời gian tương đối chậm. Tuyệt vời. Trước đây tôi đã nghĩ, chỗ ở trong không gian giống như bên ngoài. Mua nhiều mì gạo như vậy thì sợ sẽ bị côn trùng. Nếu thật sự có một nơi như vậy, chúng ta có thể tích trữ rất nhiều rau quả và cả thịt nữa. Vâng, rau quả vẫn chưa có gì. Chúng ta có thể tự trồng, thịt có chút rắc rối. Nếu có một nơi như thế này, vậy thì không cần lo lắng. Sau khi nước được đun sôi, tôi đổ nước nóng vào cốc dùng một lần. Đổ 6 ly, mỗi phòng 1 ly. Trong sân cũng đặt một chén. Ngày hôm sau dậy, tôi lấy ra 6 cốc nước trong không gian. Hóa ra ngoài cốc nước trong phòng đựng đồ còn nóng. Các bình nước khác đều lạnh. Có vẻ như phòng tiện ích thực sự có chức năng bảo quản. Để kiểm tra xem phòng tiện ích thời gian có đứng yên không hay tốc độ vẫn chỉ chậm thôi, tôi đặt một cái đồng hồ báo thức, ném vào phòng tiện ích. Tôi định tối nay về xem một chút. Ngày tận thế đang đến, lũ lụt tràn ngập thành phố. Bố mẹ tôi và tôi tốt bụng nhận gia đình bạn trai, nhưng bố tôi lại bị đâm. Tái sinh trở về, tôi sẽ không tha một ai trong số họ. Tối về khách sạn, tôi lấy đồng hồ báo thức ra và kiểm tra cẩn thận, tìm thấy kim dây của đồng hồ báo thức như vào buổi sáng khi ném vào phòng tiện ích có chút khác biệt. Phòng tiện ích không tĩnh, chỉ là tốc độ rất chậm. Nửa tháng này, tất cả đều trên đường mua các loại hàng, chỉ cần có thể nghĩ đến đồ vật cơ bản đều mua hết. Mẹ ơi, con trừ tiền phải trả thẻ tín dụng. Chỉ có 20.000 thôi, gần như phớt lờ rồi. Thẻ tín dụng không ổn sao? Mẹ ơi, thẻ tín dụng không thể không trả lại được. Con nhớ rõ kiếp trước nhiều người mất việc vì sương mù dày đặc và nắng nóng khắc nghiệt, dẫn đến không có khả năng trả nợ thế chấp. Không biết là ai nghĩ ra phương pháp lấy công trả nợ. Đó là để những người nợ tiền làm việc cho chính phủ. Hầu hết là dọn dẹp xác chết. Cho dù đó là thế chấp xe hơi, thẻ tín dụng, tất cả sẽ được kiểm tra rõ ràng. Còn nợ tiền thì phải đi làm. Nếu không thì không thể nhận lương thực cứu trợ, cho đến sau trận động đất lớn, loại nợ này mới dừng lại. Vì vậy, kể từ khi tôi được tái sinh, tôi chưa bao giờ nghĩ đến việc đi vay tiền. Tôi nhìn vào 20.000 đô la cuối cùng còn lại trong tay, quyết định mua tất cả đồ ăn nhẹ mình muốn ăn. Sáng hôm sau, mẹ tôi và tôi đến một cửa hàng bán xỉ đồ ăn vặt, mua tất cả đồ ăn nhẹ mình thích. Sau khi mua đồ ăn vặt về khách sạn, chúng tôi đã suy nghĩ một chút, tạm thời không còn gì để mua số lượng lớn nữa. Mẹ nói mẹ sẽ về trước, về nhà sớm, sắp xếp lại những thứ bố mua ở nhà. Được mẹ. Vậy mẹ về trước đi, ở đây cũng không sao đâu. 2 ngày nữa con sẽ nhận xong những thứ còn lại, cũng có thể quay về. Ngày này, sau khi tôi nhận được lô hàng cuối cùng của nhà kho. Xem thời gian, thấy còn sớm, tôi muốn xem lại trường lần cuối. Tôi cải trang. Đến gần trường học, bỗng nhiên nhìn thấy một bóng người quen thuộc. Là Vương Hải Dương. Không lâu sau, tôi thấy bạn cùng phòng của tôi Lâm Viên Viện đi ra. Lâm Viên Viện đi đến bên cạnh Vương Hải Dương, rất tự nhiên liền nắm lấy tay Vương Hải Dương. Tôi nhìn thấy cảnh này cũng không tức giận, mà là nhanh chóng lấy điện thoại ra, chụp mấy tấm bảo họ. Sau đó hài lòng cất điện thoại đi, bắt taxi đến ga đường sắt cao tốc. Sau khi có những bức ảnh này, cha mẹ của Vương Hải Dương lại tới quấy rầy tôi chỉ cần ném ảnh lên mặt họ. Sau khi trật tự hoàn toàn hỗn loạn, tìm cơ hội khác để giải quyết tất cả, vừa nhìn thấy Vương Hải Dương cầm một ly trà sữa trên tay,
mới nhớ ra hình như mình không mua trà sữa. Tôi mở điện thoại ra đặt hàng bột trà sữa. Về đến nhà thì thấy phòng khách, đầy đủ các loại đồ đạc đã đóng gói xong. Mẹ vẫn ở bên cạnh mở chuyển phát nhanh về rồi. Đồ đạc đã nhận xong chưa? Mẹ mơn, xong rồi. Những gì tôi sắp xếp phòng khách, tất cả thu vào không gian. Sau khi ăn xong bữa tối, tôi nằm trên sofa, nhắm mắt lại sử dụng ý thức để xem những gì trong không gian. Bây giờ chỉ còn thiếu hạt giống và cây giống. Trước đây đã thảo luận với bố rồi. Không gian 10 mẫu đất, mấy miếng đất trồng lúa, mấy miếng đất trồng cây ăn quả, 2 mảnh đất trong sân để trồng rau. Cánh đồng trong không gian không phải là cánh đồng lúa, không thể trồng lúa, nhưng có thể trồng lúa vùng cao. Sáng hôm sau, tôi và bố đi mua hạt giống. Sau khi mua hạt giống lại đi mua một ít nông cụ. Ngoài ra còn có các loại dụng cụ nông nghiệp. Chờ cha vừa về sẽ cầm điện thoại di động tính toán. Thanh, bố vừa tính toán xong, bây giờ chúng ta chỉ còn 90.000. Vậy thì đừng đụng vào số tiền này, giữ lại sau này trả tiền điện nước đi. Vài năm trước trận động đất lớn, sau này còn có khi dùng tiền. Bố đừng tiêu hết ngay lập tức. Nhìn thấy những ngày cuối cùng ngày càng gần hơn. Tối nay sau khi ăn cơm xong, bố tôi nhìn bố tôi với vẻ mặt do dự. Bố có chuyện gì vậy? Thanh, ngày mai sương mù dày đặc sẽ đến. Bố muốn gọi cho gì con? Tôi đã nghe về người cô này. Bố mẹ của bố mất sớm. Bố có một em trai và em gái. Em trai bố đã phạm tội. Em gái thì cưới xa rồi. Sau khi kết hôn năm 23 tuổi không quay lại nữa. Vì vậy, tôi chưa bao giờ gặp cô ấy. Bố sẽ nói gì với họ? Không phải con nói sương mù, nó có xuất hiện vào sáng sớm không? Tôi sẽ gọi cho họ sớm hơn vào buổi sáng. Bảo họ đừng ra ngoài là được rồi. Bố và dì của bố chưa bao giờ liên lạc nhiều. Giờ bố đột nhiên gọi cho cô ấy, bảo cô ấy đừng ra ngoài. Bố nghĩ cô ấy sẽ nghĩ gì? Bố tôi há miệng, cuối cùng thở dài một hơi không nói gì nữa. Tôi nhìn bố tôi thấy trong lòng hơi khó chịu, nhưng vẫn không buông tay. Tôi không vĩ đại như vậy, không có khả năng cứu người khác. Ích kỷ cũng được, vô tình cũng được. Cả đời này tôi chỉ muốn bảo vệ gia đình mình. Mẹ không có phiền não này. Mẹ tôi được bà ngoại nuôi lớn. Bà tôi mất khi mẹ tôi 16 tuổi. Sáng hôm sau, bên ngoài trời mưa tầm tã. Người đi bộ dưới lầu vội vã. Mọi người đều bận đi làm, đi học. Không biết chuyện cuối cùng sắp đến. Nửa đêm một màn sương mù bất ngờ bao phủ toàn cầu. Mọi người đều đang trong giấc ngủ sâu. Không biết ngày tận thế đã đến. 11:50 tối, tôi đứng bên cửa sổ nhìn xuống lầu. Một tiếng nữa, trên mặt đất từ từ bắt đầu xuất hiện sương mù trắng. Tận thế đến như bình thường, không có gì thay đổi. Tôi trở lại giường và chìm vào giấc ngủ. Khi mặt trời mọc, sương mù trắng đã phủ hết các tầng dưới tầng 6. Sau khi ăn sáng, tôi gọi bố mẹ vào phòng khách. Bố mẹ, chúng ta phải tập thể dục từ ngày mai. Luyện tập bắn cung tên và làm nỏ. Đây là một thế của kẻ mạnh và kẻ yếu. Nếu không có khả năng tự bảo vệ, chỉ sợ sẽ bị người ta ăn hết. Đời trước sau khi mẹ mất, tôi bị đuổi ra khỏi nhà. Người đứng đầu tòa nhà này lấy lý do tôi sống một mình 3 phòng ngủ, yêu cầu cứng rắn để gia đình phòng số 2 trên tầng 5 vào nhà tôi. Tôi tự nhiên không đồng ý. Kết quả trưởng tòa nhà trực tiếp dẫn người xông vào. Sau khi tôi bị một gia đình đuổi ra ngoài, trộm một thùng xăng. Trong đêm khuya yên tĩnh, đổ xăng trước cửa nhà. Sau đó một ngọn lửa được thắp sáng. Vì tôi không thể giữ nhà, vậy thì hãy để gia đình biến mất cùng với bố mẹ. Không có lương thực cứu trợ để nhận sau trận động đất. Tôi phải đi tìm thức ăn trong đống đổ nát. Thật vất vả mới tìm được lương thực còn chưa kịp ăn. Bị người khác cướp rồi, sau khi kháng cự còn bị đánh toàn thân bị thương. Sau khi bị cướp, tôi trực tiếp cầm thanh thép giấu đi, đâm trên ngực kẻ cướp thức ăn của tôi, đấm mạnh 10 mấy cái. Tôi đã biết từ đó, trong thế giới của kẻ yếu và kẻ mạnh này, muốn sống thì phải tàn nhẫn hơn người khác. Tôi về phòng và lên kế hoạch tập thể dục hàng ngày. Sau khi ăn tối, tôi về phòng ngủ, nhìn vào phím video tải xuống tối qua. Sau khi tải xuống tất cả, đã chọn thêm hàng trăm video để tải xuống. Tôi đã mua một số ổ cứng di động để tải xuống. Sau khi làm xong, tôi nằm trên giường chọn một bộ phim. Xem phim hay cần một thiết bị tốt. Điện thoại di động cũ trên chuyển tiếp rất hợp lý. iPhone 14 này của tôi chỉ có giá 2.800, rẻ hơn 5 2.000 so với mẫu mới. Gần đây lại mua một chiếc Lenovo tiểu tân N14 ở đó. Chỉ hơn 1.700 thôi. Văn phòng xem kịch đều rất êm ái. Chìa khóa là truyền các sản phẩm kỹ thuật số. Tất cả đều trải qua nhiều vòng kiểm tra. Hỗ trợ bảo hành 1 năm giống như máy mới. Mua đồ cũ chuyển tiếp là được rồi. Sau khi xem xong phim, tôi mở cuộc trò chuyện nhóm trong lớp. Bây giờ vừa vặn là ngày lễ tháng 5. Hầu hết các bạn học đều không ở trường, cho nên trong lớp học náo nhiệt. Khắp nơi đều là sương mù trắng. Cảm giác thật kỳ lạ.
Có ai trong số các bạn từng ra ngoài chưa? Như vậy ai sẽ đi ra ngoài chứ? Các bạn không thấy lạ sao? Chúng ta không ở cùng một thành phố, nhưng tất cả đều có sương mù trắng. Các người nói có phải là ngày tận thế không? Chắc là không đâu. 1 năm trước không phải cũng nói sẽ là ngày tận thế sao? Không phải là chưa có gì xảy ra. Không biết sương trắng có hại cho cơ thể con người không? Tốt nhất là đừng ra ngoài. Cũng không cần phải hèn nhát như vậy. Không, chỉ là sương mù. Hơn nữa mùi cũng không có gì lạ. Tôi lật lịch sử trò chuyện trong nhóm rồi không nói gì nữa. Mấy ngày nay chúng tôi vẫn tập thể dục và nấu ăn mỗi ngày. Hôm nay sau khi ba chúng tôi tập xong, lướt điện thoại trên ghế sofa để nghỉ ngơi, mẹ tôi đột nhiên kêu lên trong tòa nhà có người chết rồi. Tôi ghé qua xem tin nhắn điện thoại di động của mẹ. Là giáo viên Trần của 303. Mẹ tò mò hỏi tôi, Thanh Thanh, không phải con nói rằng sau khi loài trùng hút máu trong máu sau khi xâm nhập vào cơ thể sao? Cuối cùng mất máu quá nhiều mà chết sao? Sao mới mấy ngày là chết rồi? Có thể là bởi vì sức đề kháng, thể chất của người già và trẻ em tương đối yếu. Nhìn mẹ vẻ mặt buồn bã. Tôi an ủi mẹ, không sao đâu, nó lan đến 9 tầng rồi không còn lên nữa. Chúng ta chỉ cần không ra ngoài là sẽ an toàn. Mấy ngày này, khi chúng tôi đang theo dõi video để học giao, cánh cửa bỗng nhiên bị người gõ cửa. Tôi mang khẩu trang ra cửa. Nhà tôi có 2 cánh cửa. Cửa bên trong là toàn bộ cấu trúc tấm thép. Ngoài kia còn có một cánh cửa. Giữa cánh cửa này có thể di chuyển được. Tôi kéo công tắc của tấm thép ra. Tôi thấy bố mẹ Vương Hải Dương đứng trước cửa nhà. Có chuyện gì không? Thanh Thanh con đang ở nhà. Cô đang tìm bố mẹ con. Mở cửa đi. Có gì thì nói nhanh đi. Này, con bé này nói chuyện như thế à? Lâu rồi không gặp con. Tại sao tính khí lại biến thành như vậy? Tôi trực tiếp đóng tấm thép lại và khóa cửa bên trong. Quay lại luyện tập. Bà không thể quan tâm cái miệng này. Chúng ta đến để cầu xin. Bà xem bây giờ phải làm gì? Không phải là ông không nhìn thấy những gì con bé nói. Ông có nói chuyện với người lớn tuổi như vậy không? Được rồi, bà chấp nhận tính khí xấu của con bé đi. Còn coi mình là người lớn tuổi của người ta. Con bé đã vứt bỏ con trai bà rồi. Nói xong ông ta liền giơ tay lên gõ cửa lần nữa. Tôi hơi khó chịu. Thanh Thanh, con tiếp tục luyện tập. Mẹ sẽ đuổi họ đi. Mẹ đeo khẩu trang mở tấm thép ở giữa cổng. Hỏi họ chuyện gì? Ngọc Nga, hai chúng ta đã ở bên nhau lâu như vậy rồi, chưa bao giờ trở mặt. Hãy để bọn trẻ giải quyết chuyện của bọn trẻ. Không cần vì chuyện nhỏ này. Hai chúng ta sắp cắt đứt quan hệ phải không? Có chuyện gì vậy? Không nói thì tôi đóng cửa. Không, chúng tôi muốn mua chút đồ ăn. Không phải nhà bà mở cửa hàng tạp hóa sao? Đồ ăn nhà tôi hết rồi. Bây giờ bên ngoài sương mù dày đặc quá, cũng không thể ra ngoài. Cho dù đi ra ngoài cũng không mua được đồ ăn. Đây không phải chỉ là muốn đến chỗ bà mua đồ sao? Không có nhà tôi vào tháng 3. Cửa hàng tạp hóa bán hết rồi. Bây giờ nhà cũng không có thức ăn. Bà tìm nhầm chỗ rồi. Nói xong mẹ liền đóng cửa thép. Ông nói xem cửa hàng tạp hóa của nhà họ thật sự bán rồi sao? Gần đây nhà bị cháy hàng rất nhiều. Tôi cũng không rõ nhà bà ấy có bán cửa hàng tạp hóa không. Đợi lát nữa về hỏi lão Hướng đi. Sau khi bố mẹ Vương Hải Dương về, tìm lão Hướng bên cạnh, hỏi về cửa hàng tạp hóa của nhà tôi. Cửa hàng tạp hóa của nhà ấy đã đóng cửa hơn 1 tháng trước. Nhà lão Liễu sợ là xảy ra chuyện gì vậy? Tôi thấy trong thời gian này anh ta mỗi ngày đều chạy ra ngoài. Mọi người đều giảm cân một vòng. Lão Vương, anh và nhà lão Liễu không phải quan hệ rất tốt sao? Sao chuyện lớn như vậy anh cũng không biết? Hầu hết mọi người trong khu phố của chúng tôi đều biết. Cửa hàng tạp hóa của nhà họ Liễu đã đóng cửa từ lâu rồi. Này, gần đây nhà cũng rất nhiều chuyện. Tạm thời không chú ý đến tình hình của gia đình Liễu. Cha của Vương Hải Dương sợ lão Hướng hỏi thêm. Nhanh chóng rời đi rồi. Lão Hướng đứng trước cửa nhà thì thầm, cũng không thấy nhà anh ta xảy ra chuyện gì. Vợ của lão Hướng nghe thấy rồi, thì thầm với ông ấy. Tôi nghe nói con trai ông ta làm bụng người ta to rồi. Cái gì Vương Hải Dương làm người ta bụng to? Sao bà biết? Vương Hải Dương không phải người yêu của Liễu Thanh nhà họ Liễu sao? Không phải Liễu Thanh, nghe nói là ngoại thành. Vẫn là sinh viên đại học. Nửa đêm một màn sương mù bất ngờ bao phủ toàn cầu. Mọi người đều đang trong giấc ngủ sâu, không biết ngày tận thế đã đến. Sau khi bố mẹ Vương Hải Dương về tay không, Lâm Viên Viên tiến lên. Gì, chú ơi, có phải Liễu Thanh không chịu bán cho hai người không? Nếu không để con đi hỏi. Quên đi, chúng ta hãy nghĩ cách khác đi. Lâm Viên Viên trong mắt lóe lên một tia không cam lòng. Ở trường, Lâm Viên Viên ghen tị với Liễu Thanh. Có một người bạn trai cao lớn đẹp trai như vậy. Không ngờ, Liễu Thanh lại sống cùng tòa nhà với nhà Vương Hải Dương. Thật muốn xem. Liễu Thanh biết, sau khi tôi sắp kết hôn với Vương Hải Dương,
sẽ là biểu hiện gì? Khi ăn tối vào buổi tối, bố bật tivi lên, xem tin tức, đang báo cáo về vụ sương mù dày đặc này. Chào các khán giả. Sáng sớm ngày mùng 3 tháng 5, toàn cầu xuất hiện sương mù dày đặc. Theo điều tra của các nhà nghiên cứu, chắc chắn rằng sương mù mang theo một sinh vật không xác định. Sinh vật vô danh này sẽ xâm nhập vào cơ thể người bằng hơi thở, sau đó nhanh chóng sinh sản trong cơ thể người. Sau khi hít phải sinh vật này, lúc đầu sẽ cảm thấy ngứa họng. Trong cơ thể sẽ có cảm giác hơi nóng, sau đó từ từ mất máu quá nhiều mà chết. Các nhà nghiên cứu hiện đang nghiên cứu phương pháp điều trị, phương án tiêu diệt sinh vật này. Sinh vật này lây nhiễm qua nước bọt. Mọi người đừng hoảng sợ, duy trì môi trường vệ sinh sạch sẽ, giữ khoảng cách với bệnh nhân. Đồng thời cũng nhắc nhở mọi người đừng ra ngoài, đóng cửa sổ lại. Tin tức vừa ra, lập tức kích nổ toàn bộ mạng lưới. Lúc này bố mới dám gọi điện hỏi dì. Biết được gia đình dì tôi khỏe mạnh như thế nào mới yên tâm. Sương mù đã kéo dài 5 ngày. Trên mạng thường có thể nhìn thấy thông tin có người nhờ giúp đỡ. Mẹ cau mày nhìn điện thoại. Tại sao tôi không nhìn thấy nó trước đây? Mẹ của Vương Hải Dương là một người kinh tởm như vậy. Sao thế? Tôi ghé qua xem điện thoại của mẹ. Mọi người có phòng trống có thể cho chúng tôi thuê nhà, tôi sẽ trả tiền. Mọi người đã sống trong cùng một tòa nhà trong nhiều năm. Nếu trong nhà có phòng trống, cô có thể cho người khác mượn để ở. Vậy sao nhà ông không cho người khác mượn? Tôi cũng muốn. Nhà tôi có 6 người trong 3 phòng. Bà chủ cửa hàng tạp hóa, Ngọc Nga, không phải trong nhà cô còn có một phòng trống sao? Cô có thể dùng được không? Chị chủ cửa hàng tạp hóa Ngọc Nga, trong nhà cô còn phòng trống không? Phòng trống trong nhà chị dâu. Chị có thể cho người có nhu cầu mượn để tài trợ. Tất cả đều là hàng xóm. Làm sao bây giờ? Trong nhóm đều biết nhà chúng ta có một phòng trống. Mẹ không cần để ý đến họ. Cũng đừng trả lời tin nhắn. Có người tìm đến cửa cũng đừng mở cửa. Không người ngoài nào có thể sống trong nhà của chúng ta. Không có nhiều người tốt trong tòa nhà này. Không thể không trả lời tin nhắn. Chúng ta sẽ sống trong tòa nhà này vài năm nữa. Không thể làm cho mối quan hệ quá căng thẳng. Bố nghĩ một lát, sau đó lấy điện thoại của mẹ trả lời trong nhóm. Xin lỗi mọi người. Không phải là tôi không muốn cho người vào, là lão Liễu hình như bị nhiễm bệnh rồi. 2 ngày nay đều có chút ho. Không phải trên tivi nói rồi sao? Sinh vật nguy hiểm này có thể lây nhiễm, cho nên mọi người hay là tìm nhà khác đi. Lão Liễu không sao chứ? Chỉ là một chút ho thôi. Bố, làm sao bố có thể nói mình bị nhiễm bệnh? Sợ cái gì? Nhà chúng ta đóng cửa chặt như vậy, sẽ ổn thôi. 2 ngày nữa, người bị nghi hít phải côn trùng hút máu sẽ được đưa đến bệnh viện để điều trị. Đến lúc đó bố đi hay không? Có phải là bắt buộc phải đến bệnh viện điều trị không? Không phải là tự nguyện. Nhiều bệnh nhân trên cả nước, trong thời tiết khắc nghiệt này, cho dù muốn thi hành cũng không thi hành được. Vậy bố không đi là được rồi. Chỉ sợ những người khác trong tòa nhà không đồng ý. Bệnh nhân giống như một quả bom hẹn giờ trong mắt họ. Họ sẽ không cho phép bệnh nhân sống trong cùng tòa nhà với mình. Tất cả đều ích kỷ. Đời trước cũng có bệnh nhân không đi bệnh viện. Những người trong tòa nhà cố gắng đuổi họ ra ngoài, nhặt dây điện và vứt rác, đổ nước bẩn, dùng hết mọi cách rồi. Cho đến khi đuổi người ta đi. Không sao, đến lúc đó nói tôi không bị bệnh. Chỉ là những thứ bố ăn trong 2 ngày qua đã khiến bố cảm thấy khó chịu. Cũng chỉ có thể như vậy thôi. Sau khi ăn bữa tối xong, bố tiếp tục làm nỏ. Tôi luyện tập bên cạnh. Đột nhiên nghe thấy có người gõ cửa. Tôi đeo khẩu trang, đi đến trước cửa, kéo tấm thép ra. Nhìn thấy một người đàn ông đeo khẩu trang và đội mũ. Thanh tôi nghe thấy tiếng của Vương Hải Dương. Trực tiếp đóng tấm thép lại và quay đi. Thanh, anh là Đại Dương. Mở cửa đi. Anh có chuyện muốn nói với em. Thanh, ai gõ cửa buổi tối? Vương Hải Dương, thằng đó làm gì ở đây? Con không biết, con đã đóng cửa ngay khi con nhìn thấy. Vương Hải Dương gõ cửa nửa tiếng đồng hồ. Không ai trả lời, chỉ có thể rời đi. Sáng hôm sau, tôi bị đánh thức bởi tiếng chửi thề của mẹ. Cửa hàng tạp hóa nhà tôi đóng cửa hơn 1 tháng rồi. Các người có tin không? Dù sao nhà tôi cũng không có gạo. Tôi không biết là ai đã nói nhà tôi có gạo. Hãy cho tôi biết, tôi sẽ đập cửa nhà tên đó. Tôi cũng không nói lão Liễu bị nhiễm trùng côn trùng. Ý tôi là lão Liễu nhà tôi hơi ho. Nhà tôi chỉ là không cho người vào, sao vậy? Có bản lĩnh đến đập cửa nhà tôi. Xem tôi có chặt tay không? Mẹ bị sao vậy? Rất tức giận, không biết là ai trong nhóm nói. Gia đình tôi không muốn người khác ở. Cứ để bố con giả bệnh. Còn nói nhà chúng tôi có rất nhiều thức ăn. Những người trong nhóm đã tin. Mẹ đã ở đây từ tối qua. Cứ hỏi mẹ cái này cái kia. Con nói nhà chúng tôi không quan tâm đến sự sống chết của mọi người. Nói nhà chúng ta đáng chết. Tức giận quá. Mẹ đừng giận. Vì những người không liên quan tức giận không đáng. Tôi lấy điện thoại của mẹ để kiểm tra. Trượt thẳng lên.
Chưa đến khoảng 11 giờ tối qua, thời gian thấy trong nhóm có một người mới. Là người mới này đang nói nhà tôi có đồ ăn. Cũng chính người ấy đang đặt câu hỏi về sự lây nhiễm. Tôi mở ảnh đại diện xem, là Lâm Viên Viên. Lâm Viên Viên làm sao có thể vào nhóm chủ sở hữu? Chẳng lẽ cô ta chuyển vào nhà Vương Hải Dương rồi? Tôi trực tiếp dùng điện thoại của mẹ trong nhóm chủ sở hữu nhắn với cô ta. Lâm Viên Viên, tôi là Liễu Thanh. Tại sao cô lại ở trong nhóm chủ sở hữu này? Nhà cô không phải ở thành phố sao? Cô chuyển đến đây khi nào? Lần trước tôi về trường gặp lại cô với Vương Hải Dương. Chẳng lẽ cô sống ở nhà Vương Hải Dương rồi sao? Cô không biết xấu hổ. Dụ dỗ bạn trai của cùng phòng, còn sống trong nhà người ta, còn chưa kết hôn đã bắt đầu vào nhóm chủ sở hữu, thật vớ vẩn. Làm bạn cùng lớp với cô thật là xui xẻo. Gửi thêm vài thứ nữa là mấy bức ảnh tôi chụp ở cổng trường trước đây. Trong nhóm vốn đang nói những lời ích kỷ về gia đình chúng tôi, thay đổi ngay lập tức. Hầu như tất cả đều đang thảo luận về chuyện của Vương Hải Dương với Lâm Viên Viên. Ngày nay ai mà không thích đọc truyện phiếm. Tái sinh trở lại trước tận thế 1 tháng, tôi một cước bắt được tên trai cặn bã, kích hoạt không gian, dẫn dắt cha mẹ điên cùng tích trữ vật tư. Mọi người trong nhóm đều đang ăn dưa. Lâm Viên Viên quyến rũ bạn trai bạn cùng phòng, và Lâm Viên Viên lúc này đang ở nhà nổi giận với Vương Hải Dương. Không phải anh nói Liễu Thanh không có trong nhóm sẽ không bị phát hiện sao? Bây giờ những người phụ nữ trong nhóm chủ sở hữu tất cả đều đang mắng tôi là tiểu tam. Không biết xấu hổ, Liễu Thanh còn gửi ở lớp nữa. Cả lớp cũng đang nói xấu tôi. Vương Hải Dương, anh nhanh chóng làm rõ chuyện này trong nhóm. Nếu không tôi sẽ đánh đứa bé trong bụng. Muốn đánh thì đánh, dù sao tôi cũng không muốn có con sớm như vậy. Có phải anh còn thích Liễu Thanh không? Tôi biết mà, thảo nào anh luôn muốn sống ở nhà Liễu Thanh. Chỉ là muốn tận dụng lợi thế gần gũi để có được điều mình muốn. Im đi, còn cái nữa thì cút đi. Hiện nay có rất nhiều người bị nhiễm bọ, cũng không thiếu cô đâu. Lâm Viên Viên nhìn thấy ánh mắt hung dữ của Vương Hải Dương, tức giận và sợ hãi vào phòng. Tôi lướt điện thoại trước khi đi ngủ. Nhìn thấy trên mạng nói, từ ngày mai sẽ sắp xếp người giao thực phẩm rau của. Lúc này, gửi thực phẩm và rau của tự nhiên sẽ không miễn phí. Ngày hôm sau khi ăn sáng, mẹ cũng thấy tin này rồi. Ba mẹ ơi, chúng ta có muốn mua một chút không? Tôi nghĩ tốt nhất là nên đi theo đám đông và mua một cái gì đó. Nếu không người khác có thể nghĩ, nhà chúng tôi rất giàu vật tư. Chặn miệng một số người. Được, những người trong nhóm cứ thì thầm không ngừng. Ngày thứ 9 của sương mù đã lên tới tầng 8. Chủ đề được mọi người nhắc đến một lần nữa. Và cửa nhà tôi đã bị đập phá. Tôi mặc đồ bảo hộ, lấy công nô do bố làm xong, mở tấm thép ra. Nhìn thấy là Hà Hữu Vi đối diện nhà tôi. Vì anh ta nhìn thấy tôi liền mắng dữ dội. Các cô có phòng trống, tại sao không cho chúng tôi mượn để trả lại? Mặc đồ bảo hộ, tôi để cô mặc. Nói thì cầm dao chém vào cửa chính. Tôi trực tiếp nhặt nỏ lên, từ khe hở chống trộm bắn một mũi tên vào đùi hắn. Hà Hữu Vi kêu thảm thiết một tiếng ngã xuống đất lăn. Cút đi, nếu còn lần sau thì sẽ là tim của anh. Hà Hữu Vi không quan tâm đến nỗi đau, nhanh chóng đứng dậy chạy. Tôi nhìn hình bóng Hà Hữu Vi rời đi, một số tiếc nuối. Nếu trật tự hỗn loạn, có thể trực tiếp giết. Buổi tối tôi đưa bố mẹ đến không gian. Sau khi chúng tôi đi một vòng quanh 10 mẫu đất, mẹ mệt không chịu nổi. Phía sau khi trồng trọt phải đi như vậy mỗi lần, cũng rất lãng phí thời gian. Mẹ, mặt đất của không gian rất bằng phẳng. Chúng ta có thể lái xe. Vừa lúc trước tôi đang ở trên xe cũ hạt dưa, mua một cái Beat. Mồ hôi chỉ tốn hơn 90.000 đồng, rẻ hơn xe mới 100.000, lái như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Bạn có thể thử trước 3 ngày, yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể đặt hạt dưa để thưởng giá bán cao. Dù sao, hãy nghe tôi, mua bán hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi. Bố chỉ vào nửa phần đất phía sau nói. Thanh, mấy miếng đất phía sau, chúng ta trồng lúa. Tổng cộng trồng 5 mẫu. 5 mẫu đất còn lại trồng 1 mẫu ngô, 1 mẫu khoai lang, 1 mẫu khoai tây, 1 mẫu mía. Còn 1 mẫu đất để trồng cây ăn quả. Sau khi lên kế hoạch, chúng tôi ra khỏi không gian. Ngày hôm sau khi nghỉ trưa, mẹ phát hiện cư dân đối diện cửa, phòng 1201 muốn thêm bạn bè. Trên đó viết, dì ơi, nỏ của dì có thể bán được không? Thanh phòng 1201 có người muốn mua nỏ. Tôi mượn điện thoại xem một chút. Tôi nhớ phòng 1201 là một cặp vợ chồng mới cưới. Kiếp trước 2 người bọn họ chết rất thảm. Họ bị cướp. Lâm Văn Hiên bị đâm 10 mấy nhát. Nguyễn Ngọc Nhu kết cục còn tệ hơn. Tôi thực sự có ấn tượng tốt với họ. Đời trước cực kỳ nóng phải đến cửa cộng đồng xách nước. Có một lần mẹ không khỏe, tôi một mình xách nước về. Đi được nửa đường bị say nắng ngất xỉu. Lâm Văn Hiên và Nguyễn Ngọc Nhu vừa đi ngang qua, họ cho tôi nước để giảm nhiệt và đưa tôi trở lại. Lúc đó trật tự đã rất loạn rồi, hầu hết mọi người thấy điều này. Chỉ mang nước đi thôi, tôi bấm đồng ý thêm bạn bè. Đàm phán với bên kia 1.000 tệ một cái nỏ.
Gửi 20 mũi tên, bảo hành 3 lần. Coi như là trả ơn chuyện bị say nắng ở kiếp trước đi. Hôm nay tôi vừa vệ sinh xong chuẩn bị đi ngủ. Tôi nghe thấy tiếng gõ cửa nhà mình. Tôi mở tấm thép ra là nhìn thấy Lâm Viên Viên bên ngoài. Liệu Thanh, cậu phải cứu tôi với. Thanh, làm ơn cứu tôi. Tôi thấy là Lâm Viên Viên, vừa định đóng tấm thép đi. Vương Hải Dương muốn giết tôi. Liệu Thanh, cậu cứu tôi. Làm ơn đi. Nghe nói Vương Hải Dương muốn giết cô ta, tôi có chút hứng thú. Tò mò hỏi, không phải cậu và Vương Hải Dương ở cùng nhau sao? Tại sao hắn lại muốn giết cậu? Sau khi ngày tận thế nổ ra, bạn trai cũ Vương Hải Dương chia tay tôi 1 tuần. Đã đưa bạn cùng phòng của tôi đến nhà anh ta, nhưng bây giờ bạn cùng phòng lại chạy đến cầu cứu tôi. Sau khi bạn cùng phòng Lâm Viên Viên chuyển đến nhà Vương Hải Dương lại cùng con gái của chủ tịch công ty nói chuyện với 2 người tương đương với đang yêu trên mạng. Vương Hải Dương nghĩ chỉ cần đại ngộ quá khứ, hắn ta có thể ở với con gái của chủ tịch. Nhưng nhìn thấy Lâm Viên Viên ở nhà, Vương Hải Dương không chỉ có chút đau đầu, mỗi ngày đều nghĩ cách làm cho Lâm Viên Viên biến mất. Cho đến 2 ngày trước, Lâm Viên Viên nói cha mẹ cô ta bị nhiễm trùng côn trùng đã chết. Cùng ngày, Vương Hải Dương bắt đầu nghĩ làm thế nào để Lâm Viên Viên bị nhiễm côn trùng. Lâm Viên Viên trong mắt tràn đầy nước mắt nói với tôi ở một phòng ở nhà Vương Hải Dương. Bởi vì tôi có thai, dễ buồn ngủ, cho nên mỗi tối đều đi ngủ rất sớm. Hôm nay cũng không ngoại lệ, tôi nằm xuống lúc 9 giờ. Nhưng vì chuyện của cha mẹ vẫn còn buồn nên không ngủ được. Khoảng 1 tiếng, Vương Hải Dương mặc đồ bảo hộ, lén vào phòng tôi, muốn mở cửa sổ phòng tôi. Tôi thức dậy khi anh ta mở cửa. Nhìn thấy tình huống này, len lấy chăn che miệng mũi. Chờ Vương Hải Dương đi được nửa tiếng, tôi mới trốn thoát. Liệu Thanh, tôi xin cậu giúp tôi. Tôi thực sự không cướp bạn trai của cậu. Là Vương Hải Dương nói cậu đã bỏ rơi anh ta, vẫn không thể liên lạc với cậu. Đó là lý do tôi ở bên anh ấy. Tin nhắn của nhóm chủ sở hữu lần trước cũng không phải do tôi gửi, là do Vương Hải Dương gửi. Tôi thật sự sai rồi. Tôi thở dài nhắc nhở cô ta. Cô không biết có chuyện nhờ chú cảnh sát giúp sao? Lâm Viên Viên nghe được lời tôi nói sửng sốt một chút. Sau đó, khuôn mặt buồn bã nhìn tôi không mang theo điện thoại di động. Quên đi, coi như là cô ta giúp tôi thoát khỏi tên cha nam ấy. Tôi lấy điện thoại ra và gọi cảnh sát. Gần đây đã thay đổi điện thoại mới, gọi điện thoại trôi chảy hơn rồi. Mọi người đổi mới xong cái cũ đều xử lý như thế nào? Giống như mỗi lần tôi thay đổi điện thoại di động, đồng hồ máy ảnh, tất cả đều gọi chuyển tiếp đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc iPhone 14 của tôi cũng bán được hơn 3.500 chiếc. Nằm ở nhà bán điện thoại di động, đặc biệt lo lắng, muốn tôi nói gọi trước khi đón em bé. Quay lại cửa để tái chế là được rồi. Sau khi gọi điện thoại xong, tôi bảo cô ta đợi ở hành lang, chuẩn bị rời đi. Lâm Viên Viên không muốn, khóc cầu xin. Liệu Thanh, cậu là người tốt, cậu ở đây với tôi được không? Lâm Viên Viên, cô nhầm rồi, tôi không phải người tốt. Nói xong liền đóng tấm thép. Quay đi. 1 tiếng nữa, cảnh sát đang đến. Người báo cảnh sát là cô phải không? Cô có thể cho tôi biết chuyện gì đang xảy ra không? Cụ thể tôi cũng không biết chuyện gì đang xảy ra. Tôi đang chuẩn bị đi ngủ, tôi nghe thấy có người gõ cửa nhà tôi. Mở cửa ra thì thấy là Lâm Viên Viên. Cô ta nói có người muốn giết cô ta, nên tôi đã gọi cảnh sát. Tôi nhanh chóng kể lại chuyện đã xảy ra một lần nữa. Tôi biết rồi, cô về trước đi. Có gì cần chúng tôi sẽ liên hệ lại với cô. Ngày hôm sau tôi đọc được từ nhóm, Lâm Viên Viên theo cảnh sát rời khỏi nhà Vương Hải Dương rồi. Bởi vì không có bằng chứng, Vương Hải Dương cũng không có chuyện gì. Như vậy cũng được, nếu hắn vào trong tù, tôi không thể tự tay trả thù được. Chiều ngày 29 sương mù, bố mẹ tôi và tôi đang luyện dao. Đột nhiên đèn trên đầu tắt. Bố đến cổng điện kiểm tra xem, phát hiện công tắc điện không có vấn đề gì. Mẹ tôi hỏi cửa đối diện có mất điện không, nhưng bên kia không trả lời. Con nghi ngờ dây điện nhà mình sợ là bị người ta cắt mất rồi. Đi ra ngoài xem sao. Tôi mặc đồ bảo hộ đi ra ngoài, mở cửa hộp điện bên cạnh thang máy. Tôi thấy một vài dây điện bị cắt. Tôi đi đến cửa nhà Nguyễn Ngọc Nhu gõ vài cái. Khoảng 5 phút, Lâm Văn Hiên mới mở cửa. Có gì không? Là nỏ làm xong à? Có camera giám sát ở cửa nhà anh không? Trước đây Nguyễn Ngọc Nhu tìm tôi mua nỏ. Lúc đó họ không ra ngoài, nhưng lại biết tôi có làm nỏ. Tôi đã đoán được rồi. Dây điện nhà tôi bị cắt. Muốn làm phiền các bạn có thể giúp tôi xem ai cắt nó không? Được, cô có thể vào xem. Tôi đi theo. Tôi thấy Nguyễn Ngọc Nhu cầm một cái gậy gỗ theo tivi học dùng gậy. Thảo nào vừa rồi không trả lời tin nhắn. Nguyễn Ngọc Nhu thấy tôi vào, dừng động tác trên tay. Thanh, sao cô lại ở đây? Dây điện nhà tôi bị cắt rồi. Muốn xem camera nhà cô có quay được ai đã cắt không? Ai mà độc ác như vậy? Nguyễn Ngọc Nhu kéo tôi đi về phía thư viện, mở máy tính trong thư viện và camera giám sát. Tôi nhìn chằm chằm vào hình ảnh camera.
Người đó mặc đồ bảo hộ. Tôi không nhìn rõ mặt người. Tôi tải video xuống điện thoại. Sau khi cảm ơn bọn họ thì quay lại. Khi về đến nhà, hãy đưa video cho bố mẹ xem. Bố nhìn một cái liền nhận ra là ai. Là Hoàng gia vượng của 701, anh ấy đi bộ như thế này. Một người đàn ông to lớn đi bộ có mấy chữ đó. Sau khi tôi xác định là Hoàng gia vượng của phòng 701, tôi đứng dậy định đi tìm anh ta để giải quyết, nhưng bị bố ngăn lại. Bố là bố nên bảo vệ các con. Làm sao có thể để mọi thứ ngăn cản con? Được rồi, bố, chúng ta đi cùng nhau. Một mình anh cũng không yên tâm. Con lấy ra một cái búa lớn từ không gian. Lấy cái này đi. Đến lúc đó trực tiếp đập cửa nhé. Chắc bố sẽ đập vỡ cửa nhà anh ta. Chúng tôi đến trước cửa 701. Bố không nói hai lời trực tiếp đập cửa. Tôi quay video ở bên cạnh. Tôi muốn gửi video cho nhóm chủ sở hữu. Không cho họ một bài học. Thật sự là nhà chúng ta dễ bắt nạt. Sau khi ngày tận thế nổ ra, đáng sợ nhất là lòng người. Bố và tôi đang cầm một cái búa. Đến cửa nhà người đã cắt dây điện nhà tôi. Sau khi cửa mở, tôi thấy gia đình Hoàng gia vượng 4 người, run rẩy đứng trước hiên nhà. Tại sao lại cắt dây điện của nhà tôi? Tôi không phải tôi. Không phải anh thì là ai? Máy ảnh chụp được là anh nói rồi. Không? Anh có muốn tôi đến chỗ ban quản lý tài sản không? Đưa video cho anh xem. Chú Liễu, xin lỗi. Bố tôi là bị người ta lừa gạt. Đừng nói gì với tôi. Tôi chỉ muốn biết tại sao lại cắt dây điện của nhà tôi. Mấy ngày trước, Đinh Tuấn Kiệt lầu trên nhà tôi kéo một nhóm. Trong nhóm đều là những người dưới tầng 9 không bị nhiễm bệnh. Họ bàn cách chuyển lên tầng trên. Đinh Tuấn Kiệt nói, chúng ta có thể đuổi những người bị nhiễm bệnh ra khỏi tòa nhà. Như vậy là có thể vào ở. Ông ta lừa bố tôi rằng chỉ có một người đàn ông trong nhà chú, nên dễ xử lý. Cho nên mới cắt dây điện nhà chú. Chúng tôi biết sai rồi. Ngoài việc cắt dây, còn định làm gì nữa? Họ định dùng máy cắt để cắt cửa nhà chú. Còn định đổ rác trước cửa nhà chú. Máy cắt. Không ngờ trong tòa nhà này lại có thứ này. Mê mông, nhà chú La trên tầng 2 có máy cắt. Chính ông ta đề nghị dùng máy cắt. Tôi và bố nhìn nhau đều hiểu ý nhau. Được rồi, lần này các người đã cắt dây nhà tôi đập cửa nhà các người, coi như là hòa. Lần sau nữa, vậy thì đừng trách tôi không vui. Sau khi bố nói xong những lời ác ý, chúng tôi cùng nhau đến nhà La Hải Thiên trên tầng 2. Sau khi chúng tôi đến, bố cùng nhau đập đầu búa vào cửa nhà anh ta. Đập vài cái cửa liền từ bên trong mở ra. La Hải Thiên cầm gậy trong tay đi ra đánh ngay vào bố đánh ngã nó. Cây gậy trong tay anh ta cũng bị bố cướp đi. Tôi thấy bố tôi dễ dàng chế ngự được La Hải Thiên. Trong tay nâng lên nỏ lại thả xuống. Nhà của La Hải Thiên tôi không có thù với anh phải không? Trước đây vợ anh đến nhà tôi mua đồ, tôi đều ưu đãi cho các anh. Sao anh lại muốn cắt cửa nhà tôi? Cái gì cắt cửa nhà anh? Tôi không biết anh đang nói gì. Anh đập cửa nhà tôi còn dám đánh tôi. Anh chờ lão tử báo cảnh sát bắt anh. Có khả năng thì báo cảnh sát. Tôi sẽ ném anh vào trong nhà ngay bây giờ. Tôi xem anh chết rồi còn làm sao báo cảnh sát. Nói xong liền kéo La Hải Thiên đi về phía cửa sổ hành lang. Cứu, giết người. Sau khi vợ của La Hải Thiên là Đỗ Mỹ Hoa nghe được, chạy ra ngoài. Lão Liễu, anh làm gì thế? Con phải báo cảnh sát bắt chúng tôi nữa không? Không dám đâu, anh Liễu, anh thả tôi ra. Máy cắt đâu? Lấy ra đi. Ở trong nhà, tôi sẽ đi lấy ngay bây giờ. Không lâu sau, Đỗ Mỹ Hoa liền lấy ra một cái máy cắt. Tôi lấy máy cắt. Sau đó bảo Đỗ Mỹ Hoa lấy điện thoại ra, quét mã trả cho cô ta 100 tệ. Dì Đỗ trong số 100 tệ này, có 50 tệ là bồi thường cho cái cửa này. 50 tệ còn lại là tiền mua máy cắt của nhà dì. Tôi có ghi chú khi thanh toán. Dì có biết 100 tệ có thể mua được gì không? Tôi cũng không muốn mua máy cắt của nhà dì, nhưng nếu nhà dì có máy cắt, tôi sợ nhà chúng tôi ngủ không ngon vào ban đêm, phải luôn lo lắng các người quay lại cửa nhà tôi. Dì xem giá này có vấn đề gì không? La Hải Thiên nằm trên mặt đất nghe thấy giá này, cảm thấy tim mình đau. Máy cắt là anh ta mua với giá hơn 1.000. Bây giờ chỉ cho 50 tệ cũng quá tệ rồi. Đủ rồi, chính là giá này. Vậy được, hy vọng sau này các người không vui lại nói chúng tôi cướp đồ của nhà dì. Tôi có ghi âm. Dì tự nói là giá này, tôi cũng đưa tiền. Đúng là giá này. Là giá này được rồi. Bố ơi, đi thôi. Con có cái người trên tầng 8 chưa xử lý đâu. Chúng tôi lên tầng 8. Không trực tiếp đi tìm Đinh Tuấn Kiệt, mà là đi đến hộp điện bên cạnh thang máy. Bố tìm thấy dây điện 801 từ bên trong. Sau khi cắt dây, chúng tôi đứng ở cửa 801 chờ.
Chờ khoảng 10 phút, mới nghe thấy tiếng người mở cửa. Người mở cửa là Tiêu Diễm, vợ của Đinh Tuấn Kiệt. Bố đẩy cô ta sang một bên và đi vào phòng. Tôi đi theo sau. Sau khi vào, tôi thấy Đinh Tuấn Kiệt và bố mẹ ông ấy đứng trong phòng khách. Nhìn chúng tôi này, các người muốn gì? Các người đã đột nhập vào nhà tôi bất hợp pháp, tôi có thể kiện. Bà ta lao về phía trước, tôi trực tiếp kiểm soát bà ta. Vậy con trai gì tới nhà người khác cắt dây điện, cắt cửa? Chiếm nhà người khác là hợp pháp. Ai nói vậy? Họ tự nói sẽ cắt dây điện. Có liên quan gì đến con trai tôi? Bố lời nói chuyện vớ vẩn với bà ấy, ném búa lên, đập vào trên tivi nhà bà ta. Ngô Mỹ Lệ khóc lóc đòi giết người. Cướp, không có luật pháp. Mấy thằng khốn, sao đại ngộ không giết các ngươi? Đinh Tuấn Kiệt và bố hắn Đinh Diệu Tổ lùi lại một bên, không dám lên tiếng như một con chim cút. Sau khi bố đập xong cầm đầu búa đi về phía Đinh Tuấn Kiệt. Đinh Tuấn Kiệt run rẩy thân thể nói, Liễu ca tôi sai rồi, tôi không dám. Bố đưa tay cầm trên tay cho anh ta. Cầm bằng tay. Đinh Tuấn Kiệt không biết để hắn cầm đầu búa làm gì. Trì hoãn không dám động tác. Cầm lấy, Đinh Tuấn Kiệt lắc tay từ từ nắm lấy đầu búa. Sau khi bố thấy anh ta nắm chặt, bố lùi lại, rồi đi đến chỗ tôi, lấy nỏ trong tay tôi. Sau đó nhấc điện thoại lên mở video, chỉ vào chiếc bình trên tủ tivi, bố nói với Đinh Tuấn Kiệt. Đập nó. Đinh Tuấn Kiệt nhìn bố trong tay, hắn không dám không nghe. Sau khi bố quay xong video, hãy để ông ấy đặt đầu búa xuống. Ai làm hỏng tivi nhà anh? Đinh Tuấn Kiệt rất biết thức thời. Tôi đập vỡ. Ban trà tivi đều là tôi đập vỡ. Không liên quan gì đến anh. Anh Đinh, anh quản lý nhóm anh đã tạo cho cẩn thận vào. Nếu không hôm khác cắt nhầm dây điện sẽ không tốt đâu. Tôi lập tức giải tán ngay, và giữ miệng của mẹ anh. Để tôi nghe thấy gì không hay, thì không chắc là chỉ đập phá đồ vật đơn giản như vậy. Nói xong chúng tôi nhanh chóng rời đi. Sương mù đang đến, mọi người đều đang sống trong lo lắng. Và tôi, người tích trữ vật tư, cùng bố mẹ trồng trọt trong không gian. Sau khi trở về bố tôi nối dây điện bị cắt lại. Lại bảo tôi lấy ra một cái ổ khóa cửa hộp điện xong mới vào nhà. Mẹ tôi đang đợi chúng tôi trong phòng khách. Sao rồi, có bị thương không? Không, vẫn mang về chiến lợi phẩm. Tôi đem những gì vừa xảy ra nói hết với mẹ. Sau đó lấy điện thoại của mẹ, đăng video bố đập phá nhà La Hải Thiên lên nhóm chủ nhà. Ai đang gây rắc rối cho nhà tôi? Đừng trách nhà tôi đập cửa nhà bạn. Không sao đâu, bồi thường mấy trăm tệ để trút giận. Nhà tôi không chịu thua lỗ, tôi không sợ La Hải Thiên báo cảnh sát, chỉ là đập cửa thôi. Tối đa cũng bồi thường 1.000 tệ. Gửi video đi. Trong nhóm không có ai lên tiếng. Khoảng 1 phút sau, Nguyễn Ngọc Nhiêu đã gửi một câu đỉnh thật trong nhóm. Trong một thời gian dài sau đó, người trong tòa nhà không dám gây rắc rối cho nhà tôi nữa. Trong thời gian này, ai đó đã phát triển một loại máy dò. Máy dò này, bạn có thể phát hiện xem có côn trùng nào gần đó 5 mét không. Nếu phát hiện có bọ, sẽ bật đèn đỏ, nó cũng phát ra âm thanh bíp. Máy kiểm tra bên chính phủ có bán, nhưng giá không thấp, 30.000 một cái. Chúng tôi đã thảo luận nửa ngày, cuối cùng quyết định vẫn là không mua. Nếu máy kiểm tra phát hiện có bọ trong nhà, vậy thì cả nhà chúng tôi đều bị nhiễm rồi. Phát hiện bọ cũng không giúp được gì. Chủ yếu nhất là giá cả quá đắt. Trong tay 30.000 thì còn lại 60 đến 70.000. Dùng gần một nửa số tiền, mua một dụng cụ để nhận thức muộn màng, không đáng. Tôi nhìn điện thoại trước khi đi ngủ. Nhóm lớp, Bành Lội đã khóc và gửi tin nhắn thoại cho cả nhóm. Tôi có thể bị nhiễm bệnh. Tôi mua máy dò bọ. Hôm nay nhân viên đến lắp đặt. Vừa lắp xong, máy dò phát ra báo động, biến thành màu đỏ. Bố mẹ tôi định đến bệnh viện để cách ly. Nhưng tôi không muốn đi. Tôi đọc rất nhiều tin tức trên mạng. Những người đã đến bệnh viện, không ai có thể sống sót trở về. Những người trong nhóm đều đang an ủi hắn, thuyết phục anh ta đến bệnh viện điều trị, có lẽ sẽ có sự thay đổi. Tôi thở dài. Biết Bành Lỗi sợ là không thể chờ chuyển máy bay nữa. Viện nghiên cứu ở trong sương mù dày đặc khoảng nửa năm mới phát triển được thuốc có thể giết bọ. Tôi tiếp tục duyệt thông tin trên mạng. Thông tin trực tuyến buồn vui lẫn lộn. Một số người gửi những món ăn ngon mà họ đã làm bằng những nguyên liệu tôi đã gửi đi. Bên dưới cũng ghi chủ cách vận hành. Một số người tự nhổ hoa và trồng rau. Còn có một số người mở live stream, trò chuyện trực tiếp với số lượng lớn cư dân mạng. Đây đều là những cư dân mạng lạc quan và tích cực, nhưng cũng có những tin tức bi quan và tiêu cực, và một số người bị nhiễm bệnh trả thù xã hội, đập cửa sổ của người khác. Sáng hôm sau khi chúng tôi luyện giao, vào không gian và lật đất vào ngày 18 tháng 7, cả tháng nay, cuối cùng cũng lật hết đất trong không gian rồi. Buổi chiều sau khi tôi ra khỏi không gian, nằm thẳng xuống ghế sofa, dù cho mình có bẩn đến đâu. Thật là một sai lầm,
chúng ta nên mua một chiếc ghế mát đến xa. Mẹ ở bên cạnh cười mắng. Dậy đi, không xem mình bẩn thế nào. Ghế mát đến xa, chúng ta có nhiều tiền như vậy không? Mẹ đợi đã. Khi lũ lụt đến, con sẽ ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Toàn bộ hành trình sẽ bị mất điện sau trận lụt. Sau đó mẹ có thể mua nó với giá không tệ. Thanh, ý con là khi lũ lụt đến cửa hàng của người khác. Mê mơn, dù sao cũng bị nước nhấn chìm rồi. Ai lấy được là của người đó. Cho dù con không đi lấy, khi nước lũ rút đi cũng sẽ bị người khác cướp đi. Cuối tháng 7, sương mù dày đặc lên đến tầng 9 chung cư. Sắp nhấn chìm chung cư rồi. Không khí trong tòa nhà ngày càng căng thẳng. Mọi người đều sợ, sương mù thực sự sẽ bao phủ trái đất. Mọi người đều lo lắng mỗi ngày. Sợ mình sẽ là người nhiễm bệnh tiếp theo. Con tôi và bố mẹ bận rộn trong không gian. Tôi tưới nước cho vườn rau, mẹ làm một số món ăn ngon trong không gian. Bố đang gieo hạt. Sáng nay tôi vẫn còn ngủ. Tôi nghe mẹ tôi nói chuyện trong phòng khách. Thanh, Lão Liễu, hai người nhanh lên. Sương mù đã tan, tôi nhanh chóng đứng dậy, kéo rèm cửa ra và nhìn ra ngoài. Sương mù dày đặc ở tầng dưới tan đi, thay thế là một luồng khói trắng bay trong không khí. Tôi biết, lúc này trong không khí vẫn còn có côn trùng. Chỉ là côn trùng giảm đi rất nhiều. Thông báo của viện nghiên cứu, bọ trong không khí giảm ít nhất 90%. Chỉ cần mặc quần áo bảo hộ, đeo khẩu trang, cơ hội nhiễm trùng gần như bằng không. Từ từ có người ra khỏi nhà. Sản xuất cũng đang dần được khôi phục. Ngay khi mọi người nghĩ rằng họ có thể sống bình thường, một cơn mưa phùn đã phá hủy ảo tưởng của mọi người. Sương mù kéo dài 3 tháng cuối cùng cũng tan. Ngay khi mọi người nghĩ rằng họ có thể sống bình thường, một cơn mưa rào đã phá hủy ảo tưởng của mọi người. Theo báo cáo nghiên cứu, kiểm tra xem vẫn còn bọ trong không khí, nhưng số lượng bọ đang giảm. Mọi người hãy đề phòng khi ra ngoài nhé. Tin tức vừa ra, có một sự náo động trên mạng. Niềm vui khi thấy sương mù tan vào buổi sáng đã bị cuốn trôi. Ngày càng có nhiều người ra khỏi nhà. Hôm nay tôi tắm xong sẽ về phòng nằm. Lướt tin tức gần đây. Sau một lần sửa chữa mạnh mẽ, bây giờ bên ngoài an ninh tốt hơn nhiều. Tôi mở nhóm lớp. Tôi thấy trong lớp có một thông báo. Mọi người tải xuống phần mềm này nhé. 2 ngày nữa giáo viên của trường sẽ thông qua phần mềm này để mở lớp học cho mọi người. Bên cạnh đó, mọi người trong nhóm đều báo tên và số điện thoại di động. Bên này muốn thống kê số người, nhìn vào rất ít tin nhắn trả lời trong nhóm. Chuyện gì xảy ra với những người không trả lời tin nhắn? Các sinh viên khác trả lời rằng một số người đã chết. Một số người phải làm việc để tồn tại. Tôi không trả lời tin nhắn, trực tiếp tắt điện thoại đi ngủ. Lúc ngủ mơ thấy kiếp trước. Sau khi cha tôi mất, tôi và mẹ xuống dưới nhà lấy đồ. Sau khi Triệu Kiến Minh trở thành trưởng tòa nhà, chịu trách nhiệm mỗi ngày đi nhận đồ dùng cho người trong tòa nhà, khi quay lại gửi cho chúng tôi. Trước đây quan hệ với nhà tôi khá tốt. Đột nhiên nói, các cô chỉ là 2 nữ nhân, 2 người có thể ăn ít hơn một chút. Các cô chia một số đồ dùng cho mọi người đi. Nói xong liền đưa tay ra muốn tới đây cướp vật tư trên tay tôi. Mẹ trực tiếp cầm dao làm bếp, chặt xuống bàn tay đưa về phía tôi. Nếu không phải ông ta phản ứng nhanh, có lẽ tay ông ta sắp bị chặt mất. Mẹ gay gắt nói với mọi người, ai dám bắt nạt nhà tôi sẽ chém chết các người. Kể từ khi cha tôi mất, mẹ tôi cầm một con dao làm bếp cả ngày. Mọi người trong tòa nhà đều nói mẹ bị điên. Chỉ tôi biết, mẹ tôi làm thế để bảo vệ tôi. Sau khi sương mù tan, tôi và bố đi siêu thị. Nhớ những gì mẹ tôi muốn tôi mua. Tôi nhanh chóng lấy điện thoại ra chụp ảnh, gửi cho mẹ để xác nhận. Thanh, con đã đổi iPhone mới rồi, đắt không? Bây giờ kiếm tiền mua đồ cũ mới có lợi hơn. iPhone 14 này của con chỉ có giá 2.800, rẻ hơn năm 2.000 so với mẫu mới. Gần đây lại mua một chiếc laptop. Hiệu suất chi phí cũng rất cao, màn hình lớn xem kịch rất thoải mái, rất rẻ. Đáng tin cậy không? Yên tâm đi, con đã nghiên cứu rồi. Chuyển tiếp sản phẩm kỹ thuật số của bữa tiệc chính thức. Tất cả đều trải qua nhiều vòng kiểm tra, hỗ trợ bảo hành 1 năm giống như máy mới. Tóm lại, mua đồ cũ chuyển tiếp là đúng rồi. Mua xong đồ thì chúng tôi về. Trên thực tế, chúng tôi đã có đủ nguồn cung cấp mà chúng tôi đã tích trữ. Nhưng để không gây chú ý, chúng tôi vẫn phải ra ngoài diễn. Chúng tôi gặp Vương Hải Dương trên đường về. Vương Hải Dương cũng nhìn thấy chúng tôi, sắc mặt hắn tối sầm lại, rồi lại trở lại bình thường, cười lên chào chúng tôi, chú Liễu. Thanh, lâu không gặp. Trước đây tôi nghe nói rằng hàng tạp hóa của nhà chú không bán nữa, có khó khăn gì không? Tôi cười lạnh một tiếng. Anh muốn cho tôi mượn tiền. Thanh, đừng như vậy. Trước đây chúng ta, Vương Hải Dương còn chưa nói xong, tôi đá vào chân anh ta. Trước kia là gì? Giác đang ngủ với bạn cùng phòng sau lưng tôi. Con dám nói với tôi chuyện trước kia. Nhiều người nghe thấy tiếng động đi tới xem náo nhiệt. Nhìn thấy tôi đánh người, vốn còn nói tôi cứng rắn, nhưng nghe những gì tôi nói thì hiểu. Bị lừa rồi. Đối tượng lừa dối lại là bạn cùng phòng. Thảo nào tức giận thế.
Đá người xong, tôi cùng bố bỏ đi. Vương Hải Dương lấy lại bình tĩnh, vẻ mặt tàn nhẫn nhìn chằm chằm vào lưng chúng tôi. Sau khi về đến nhà, bố mới mở miệng hỏi, Thanh Thanh, sao con lại đánh cậu ta trong khu? Rất nhiều người đang xem. Anh ta cứ nói mãi con không thèm nói nhảm với anh ta. Bây giờ tôi nhìn thấy Vương Hải Dương thì ghét, ước gì có thể giết hắn. Chờ thêm một chút, chờ mưa lớn đến là được rồi. Hôm nay nhà tôi đang giết ngỗng lớn. Đột nhiên nghe thấy một tiếng gõ cửa. Đó là giọng nói của mẹ Vương Hải Dương. Liệu Thanh, ra đây cho tôi. Con trai tôi đã chia tay với cô rồi. Đồ vô liêm sỉ nhà cô, nó đi với ai không phải việc của cô. Liệu Thanh, ra ngoài đi. Cô đã chụp ảnh Lâm Viên Viên. Tại sao còn gửi ảnh của con trai tôi đến công ty của nó? Tôi mặc bộ đồ bảo hộ và quay trở lại bếp. Nắm lấy một chậu nước máu vừa rửa ngỗng rồi mang ra. Mẹ Vương Hải Dương vẫn đang đập mạnh vào cửa mắng tôi. Tôi trực tiếp mở cửa, đổ nước vào bà ta trước khi bà ta kịp phản ứng. Là nước đã rửa nội tạng của mấy con ngỗng lớn. Mùi tanh bốc lên. Ôi, Liệu Thanh. Ôi, mẹ Vương Hải Dương bị tạt nước vào mặt. Không thể nói những lời kinh tởm. Đổ xong người, tôi lập tức quay người vào nhà đóng cửa lại. Mẹ Vương Hải Dương nhìn thấy tôi đổ xong thì bỏ đi. Tức quá nên điên lên, thực sự muốn chửi thề. Nhưng mùi trên người thật sự rất kinh tởm. Chỉ có thể về nhà làm sạch trước. Mẹ tò mò hỏi, Thanh Thanh, con gửi ảnh gì ở công ty Vương Hải Dương vậy? Con không gửi ảnh. Ai có thời gian để nói chuyện với họ? Vậy mẹ Vương Hải Dương nói những lời đó thế nào? Con không biết. Có lẽ đầu óc bị bệnh. Lúc ăn trưa xong, mẹ nhìn điện thoại, tìm thấy mẹ Vương Hải Dương gửi một loạt lời nói xấu về tôi trong nhóm chủ sở hữu. Mẹ tức giận đứng lên mắng Lâm Phượng Tú rác rưởi đó. Mồm đầy phân, mẹ sẽ đi xuống và giết bà ta. Vừa mắng còn vừa đi về phía cửa. Tôi kéo bà ấy lại hỏi, mẹ, có chuyện gì vậy? Lâm Phượng Tú khốn kiếp kia đang phỉ báng con trong nhóm. Nói những điều không tốt về con, mẹ phải đi xuống và giết bà ta. Bố cũng ngăn mẹ lại. Để anh xem nào, đừng bốc đồng trước nhé. Anh tự xem đi. Bố liếc nhìn tin nhắn của mẹ Vương Hải Dương trong nhóm. Sắc mặt lập tức tối sầm lại. Thanh Thanh lấy đầu búa ra. Lão tử không tháo dỡ nhà đó, lão tử theo họ của bọn đấy. Tái sinh trở lại tận thế 1 tháng trước, tôi đá thằng khốn cha nam, mang theo bố mẹ điên cuồng đầu tư vật tư. Tôi tò mò, mẹ Vương Hải Dương nói gì trong nhóm. Làm bố mẹ tức giận như vậy, tôi cũng cầm điện thoại xem một chút. Mẹ của Vương Hải Dương đã gửi một loạt tin đồn về tôi trong nhóm. Cái gì đã sớm ngủ với Vương Hải Dương rồi. Nói tôi và Vương Hải Dương chia tay, cuộc sống riêng tư mất trật tự. Bố mẹ đừng giận, bây giờ an ninh đã được khôi phục. Đánh người và đập cửa nhà người ta là phạm pháp. Chúng ta trực tiếp báo cảnh sát kiện bà ta là được rồi. Mẹ tức giận nước mắt đều rơi xuống. Tôi không giận, báo cảnh sát cũng quá rẻ cho họ. Cô gái tốt bị bà đồn mấy tin đồn như vậy, danh tiếng bị hủy hoại. Tôi chụp màn hình lịch sử trò chuyện trong nhóm, gọi cảnh sát. Sau khi mẹ của Vương Hải Dương mắng tôi trong nhóm, Vương Hải vừa về nhà, bà ta đi lên phía trước cùng Vương Hải Dương. Con không biết gì à? Liễu Thanh đó, sáng nay cô ta tạt nước bẩn lên người mẹ. Thật sự không có giáo dục. Không biết con đã từng nhìn chúng cô ta như thế nào. Con đắc ý nói, mẹ đã mắng cô ta thậm tệ trong nhóm. Vương Hải Dương nghe được lời này liền nhíu mày. Sau đó lấy điện thoại của bà ta kiểm tra. Có một cảm giác tồi tệ khi nhìn thấy những gì bà ta đã nói. Buổi sáng Vương Hải Dương đến công ty, các đồng nghiệp đều dùng ánh mắt khác thường nhìn hắn. Hắn đi đến chỗ làm việc còn chưa ngồi xuống, bị cấp trên gọi đến nói muốn sa thải hắn. Không thể giải thích được bị sa thải, Vương Hải Dương tự nhiên không phục. Sếp của hắn đã cho hắn xem những bức ảnh trong nhóm. Trên đó rõ ràng là ảnh của hắn và Lâm Viên Viện trên giường. Nếu chỉ vì một bức ảnh, chưa đến mức sẽ sa thải hắn. Vấn đề là lúc đó hắn đang ở cùng con gái của chủ tịch là Tăng Tần Vũ. Cùng với việc chủ tịch hội đồng quản trị không hài lòng làm với hắn, đây là trực tiếp sa thải. Bị đuổi khỏi công ty, Vương Hải Dương chỉ có thể về nhà trước. Mẹ Vương Hải Dương làm ca đêm vừa vặn ở nhà. Thấy hắn về sớm như vậy thì hỏi một câu. Vương Hải Dương lúc này tâm trạng không tốt, nói một câu, hình ảnh của hắn và Lâm Viên Viện đã được gửi đến công ty rồi. Mẹ Vương Hải Dương lập tức nghĩ đến trước kia Liễu Thanh đã gửi hình ảnh trong nhóm của chủ sở hữu. Vương Hải Dương nói xong liền về phòng. Hắn gọi điện thoại thật vất vả mới dỗ được Tăng Tần Vũ, hẹn cô ấy đi. Chờ hắn vất vả là mới dỗ được Tăng Tần Vũ, làm cho cô ấy tin vào bản thân và sau đó về nhà. Không ngờ nó lại làm chuyện này. Vương Hải Dương đau đầu, ai nói với mẹ đó là ảnh của Lưu Thanh gửi. Không phải nó, còn ai nữa? Trước đây nó đã gửi trong nhóm chủ sở hữu. Không phải cô ta, là Lâm Viên Viện. Vương Hải Dương sợ xảy ra chuyện gì khác. Hắn kéo mẹ hắn chuẩn bị đi xin lỗi tôi. Và sau khi tôi báo cảnh sát,
mẹ tôi vẫn còn tức giận, cảm thấy gọi cảnh sát cũng quá rẻ cho họ. Tôi nắm tay mẹ tôi giải thích. Đương nhiên không thể để họ đi rẻ như vậy. Tin đồn trắng trợn như vậy. Bằng chứng rõ ràng trước mắt. Không đòi hàng chục ngàn tệ của nhà đó thì tệ lắm. Chúng ta có thể dùng áp lực dư luận để ép họ. Có thể khiến họ xin lỗi và được bồi thường. Người dùng thích gì nhất? Đương nhiên là ăn dưa. Miễn là con đem những gì gia đình Vương Hải Dương đã làm báo lên mạng. Vương Hải Dương sau này sẽ không muốn tìm việc làm nữa. Thanh Thanh, khi nào cảnh sát đó có thể đến? Khoảng 10 mấy phút là có thể đến được. Nhanh thế. Đó là bởi vì trên chiếc xe đã qua sử dụng hạt dưa. Mua một cái Big Khan chỉ tốn hơn 90.000 tệ, rẻ hơn xe mới 100.000, mở ra như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh. Mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Bố có thể thử nó trong 3 ngày. Yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể đặt hạt dưa lên đấu giá toàn quốc. Dù sao nghe tôi bán hàng, hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi. Khi cảnh sát đến, hỏi tôi về tình hình. Cùng nhau đến nhà Vương Hải Dương. Vừa đi đến cửa nhà Vương Hải Dương, chỉ thấy Vương Hải Dương sắc mặt âm trầm kéo mẹ hắn. Chuẩn bị đi. Thưa anh, có chuyện muốn xác nhận với anh. Vương Hải Dương nhìn thấy chúng tôi phía sau cảnh sát. Biết là tới tìm hắn làm gì rồi. Không biết là chuyện gì nữa. Tôi sẽ cố gắng hết sức để hợp tác. Chuyện này chủ yếu là cần hỏi mẹ anh một chút. Đồng chí cảnh sát, các anh đến tìm tôi làm gì? Theo báo cáo của Liễu Thanh, cô đã tung tin đồn giữa các chủ sở hữu, bôi nhọ danh tiếng của cô muốn đến tìm cô để tìm hiểu tình hình. Mẹ Vương Hải Dương, không ngờ tôi sẽ gọi cảnh sát vì chuyện nhỏ này. Nói ngập ngừng, Thanh Thanh, xin lỗi, mẹ tôi không có ý gì đâu. Bà ấy chỉ bối rối vì tức giận thôi. Sáng nay bà ấy nghe tôi nói trong công ty có người gửi ảnh của tôi và Lâm Viên Viện, tưởng là em gửi. Muốn tìm em hỏi một chút, ai biết được bị tạt một chậu nước bẩn. Bà ấy chỉ là quá tức giận mới có thể như vậy. Tôi đưa mẹ tôi đến xin lỗi em. Vương Hải Dương nói lời này rất khéo léo, nói tôi là người đầu tiên gây rắc rối. Mẹ nhiều năm như vậy xem phim cung đấu cũng không phải vô ích. Trả lời trực tiếp, tại sao phải hỏi Thanh Thanh? Mẹ cậu đã đập cửa nhà tôi từ sáng sớm. Luôn nói đó là ảnh của Thanh Thanh. Thanh Thanh nhìn thấy các người đều cảm thấy ghê tởm. Ai sẽ có thời gian gửi ảnh cậu ngủ với người khác? Thanh Thanh sao lại tạt mẹ cậu? Bản thân cậu không biết sao? Cậu không biết miệng mẹ cậu hôi thế nào à? Cậu có muốn bật camera giám sát lên xem tại sao mẹ cậu bị vậy không? Quá tức giận mới gửi những lời này. Vậy bây giờ tôi rất tức giận, có phải cũng có thể tung tin đồn không? Nói rằng cậu thích đàn ông và xin lỗi. Sao cậu phải xin lỗi giúp mẹ cậu? Ngoài ra, cậu đừng nghĩ rằng một lời xin lỗi là có thể giải quyết được rồi chứ. Các người đã hủy hoại danh tiếng của con gái tôi. Một lời xin lỗi nhẹ nhàng là muốn giải quyết. Các người mơ đi. Vương Hải Dương gặp câu trả lời đúng như súng máy của mẹ tôi. Mặt mày đen rồi. Vậy cô muốn gì? Tôi yêu cầu một lời xin lỗi công khai và bồi thường 30.000 phí tổn thất tinh thần. Nếu không chúng tôi sẽ kiện các người. Không thể nào, các người đây là tống tiền. Không phải là mắng cô có 2 câu trong nhóm sao? Muốn tôi mất tiền. Nếu không phải các người tạt nước vào người ta trước. Cô là người khiêu khích trước. Các người muốn kiện thì kiện. Dù sao tôi cũng sẽ không đưa tiền. Tôi nhìn cảnh sát. Sĩ quan, tôi có thể nói chuyện riêng với Vương Hải Dương không? Anh ấy gật đầu. Tôi gọi Vương Hải Dương sang một bên, thì thầm nói các người không mất tiền thì cũng được. Nhưng đừng trách tôi gửi chuyện của anh lên mạng đi. Tôi xem sau này còn có công ty nào dám thuê anh nữa. Vương Hải Dương sắc mặt ủ rũ, đây là tống tiền. Tùy anh thôi, dù sao tôi gửi lên mạng cũng sẽ không dùng thông tin tên thật của tôi. Anh không có bằng chứng, không cho tiền thì trở thân bại danh liệt đi. Sau khi trở về, Vương Hải Dương đã đồng ý với điều kiện của tôi. Cảnh sát cũng không thể nói gì. Rốt cuộc, bên liên quan đã đồng ý bồi thường. Có bằng chứng hiện diện của cảnh sát. Sau này họ cũng không thể kiện tôi là tống tiền. Mẹ Vương Hải Dương còn muốn nói gì nữa, bị ánh mắt hắn hung ác ngăn lại. Cuối cùng, mẹ của Vương Hải Dương miễn cưỡng trước mặt mọi người xin lỗi tôi trong nhóm chủ sở hữu và làm rõ rằng những gì bà ta gửi vào buổi trưa đều là dối trá. Vương Hải Dương thật ra cũng không muốn mất tiền, nhưng tình hình hiện tại, nếu hắn không đáp ứng yêu cầu của tôi, thật đến mức ai cũng biết, cuộc sống của hắn sẽ kết thúc. Không, chỉ là 30.000 thôi, miễn là tôi và vợ tôi kết hôn. Cái này 30.000 tệ thì tính là cái gì? Sáng nay thức dậy, bố bị ho, ông lập tức nhốt mình vào thư viện. Mẹ tỉnh dậy khi ông ấy dậy, thấy bố che miệng vội vàng chạy đến thư phòng. Ngay trước cửa phòng làm việc hỏi ông có chuyện gì vậy. Cổ họng anh hơi khó chịu. Không biết có phải bị nhiễm bọ không? Cái gì láo liễu? Ý anh là sao? Ngọc Nga em đừng sợ. Cổ họng anh hơi khó chịu. Mẹ nghe thấy lời của bố, tay chân hơi mềm. Thanh Thanh, tôi dậy rồi.
nghe thấy tiếng động lập tức đi ra ngoài. Mẹ, sao thế? Tôi ra khỏi phòng. Mẹ tôi nắm lấy tôi và nói không mạch lạc. Cổ họng của bố con không thoải mái, có phải là bọ không? Nói về phía sau, mẹ không thể không khóc. Tim tôi đập thình thịch. Cảm giác như hơi thở của mình sắp ngừng lại rồi. Ngày tận thế đã đến, có những quả trứng chết người trong sương mù. Mà hôm nay bố lại xuất hiện triệu chứng nhiễm trùng. Bố có chỗ nào không khỏe không? Bố không sao, chỉ là cổ họng hơi khô, muốn ho. Triệu chứng đầu tiên của nhiễm trùng là ho. Tôi hít một hơi thật sâu, buộc bản thân bình tĩnh lại đi. Bố, ra ngoài đi, chúng ta sẽ đi xuống hành lang kiểm tra xem có bọ không. Bởi vì trật tự dần được khôi phục, mỗi tầng hành lang trong khu vực, tất cả đều được cài đặt máy kiểm tra lỗi. Được rồi, hai người vào phòng đi, bố tự ra ngoài. Bố, gia đình chúng ta luôn ở bên nhau. Nếu bố thực sự bị nhiễm bọ, vậy thì con và mẹ đã bị nhiễm rồi. Lão Liễu, mở cửa ra. Bây giờ anh tự ra mình cũng vô dụng. Nếu bố bị nhiễm, cả nhà chúng ta đều không thoát được. Mặc dù vậy, bố vẫn không mở cửa. Tôi đành phải về phòng với mẹ trước. Sau khi chắc chắn tất cả chúng tôi đã đi, bố tôi mới mở cửa thư viện. Đến máy dò ở hành lang. Hít thở sâu vài hơi, lặng lẽ chờ máy dò phản ứng. Chờ nửa ngày, máy dò cũng không có gì thay đổi. Về đến nhà, tự khử trùng cho bản thân và gia đình, lại tự giam mình trong thư phòng. Tôi nghe thấy tiếng bố trở về. Mở cửa ra khỏi phòng. Kết quả kiểm tra thế nào? Không sao, đèn kiểm tra không chuyển sang màu đỏ. Vậy tại sao bố lại nhốt mình trong phòng làm việc? Sao còn ho dữ dội như vậy? Lúc này mẹ cũng ra khỏi cửa. Đột nhiên mẹ nhớ ra, hôm qua bố ăn 4-5 miếng thịt ngũ hoa giòn. Có chút nghi ngờ hỏi, Lão Liễu, miệng anh có bị loét không? Bố phản ứng ngay lập tức, tại sao anh bị ho nhưng níu răng bị loét? Mẹ nghĩ đến sáng sớm bị ông ấy làm thành như vậy. Bản thân lo lắng muốn chết, vừa tức giận và vừa ghét bỏ hét lên. Ra ngoài đi, bố mở cửa ra. Cười ngượng ngùng. Không phải anh cẩn thận hơn sao? Nếu thật sự bị nhiễm thì sao? Cái gì? Tự ăn nóng còn nói nhiễm trùng. Thật kinh khủng, anh biết không? Lúc này tôi cũng phản ứng lại rồi. Bố mỗi lần ăn đồ nóng đều dễ bị nhiệt. Khi bị nóng, bố sẽ ho và bị loét. Tôi lấy ra một gói nước hoa trà thảo mộc từ không gian đưa cho bố. Bố ăn sáng xong nhớ uống một ly. Ngày 27 tháng 9, tôi vẫn tập thể dục như thường lệ. Đột nhiên bên ngoài truyền đến một trận tiếng kêu thảm thiết. Đừng giết tôi, đừng giết tôi. Tôi mở cửa, nhìn thấy Nguyễn Ngọc Nhiêu cầm nỏ đối mặt với một người đàn ông. Anh là ai? Anh làm gì trước cửa nhà tôi? Tôi cũng ở tầng này. Tôi chỉ xem ổ khóa nhà chị thấy đẹp thôi, muốn mua một cái cùng mẫu. Tôi không có ý gì đâu. Lúc này tôi cũng nhận ra người đàn ông đó. Toàn bộ tiểu khu nổi tiếng là ăn bán bố mẹ. Có chuyện gì vậy? Tôi nhìn thấy từ camera của nhà tôi, người này lén lút trước cửa nhà tôi. Cũng không biết đang làm gì. Có mang điện thoại ra không? Tôi xem video nhé. Cô ta lấy điện thoại ra, mở video và đưa điện thoại cho tôi. Trong video, Tiền Quảng Sâm đứng trước cửa nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu, cúi đầu xuống không biết đang làm gì. Xem đi xem lại nhiều lần, tìm thấy chân của Tiền Quảng Sâm, hình như lóe lên mấy lần ánh sáng màu tím. Tôi đi đến bên cạnh Tiền Quảng Sâm, nắm lấy tay anh ta trước mặt. Tiền Quảng Sâm hét lên, bố mẹ, các người đang làm gì vậy? Tôi không để ý đến bà ta, tôi mò mẫm tìm túi tiền trên người Tiền Quảng Sâm, tìm thấy một đèn pin nhỏ. Anh Sâm, con có sao không? Có phải họ đánh con không? Sau khi Tiền Quảng Sâm đứng lên, đẩy mẹ nó ra rồi chạy về nhà. Nếu con trai tôi bị thương, tôi không để cho mấy người yên đâu. Nói xong không quay lại. Thấy họ đi rồi, tôi bật công tắc đèn pin nhỏ lên. Một tia sáng màu tím phát ra. Đây là tia cực tím. Tôi gật đầu. Đi đến trước cổng nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu, nhấc đèn pin lên, chiếu sáng vào khóa mật khẩu của nhà họ. Tia cực tím chiếu vào khóa mật khẩu. Trên đó xuất hiện một số dấu vân tay hơi mờ. Hắn muốn biết mật mã cửa nhà tôi. Hắn muốn làm gì khi biết mật mã? Ăn cắp. Thanh Thanh, cô nói tôi có nên báo cảnh sát không? Anh ta chỉ lấy tia cực tím chiếu vào ổ khóa mật khẩu của nhà cô và anh ta không ăn cắp. Gọi cảnh sát thì vô dụng, nhưng cũng có thể báo cảnh sát. Ngoài ra, tôi khuyên cô nên thay đổi khóa đi. Tôi nghe lời cô, nếu không quá phiền phức, cô có thể lắp thêm một cánh cửa nữa. Được rồi, đến lúc đó tôi sẽ thương lượng với Văn Hiên. Đời trước nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu bị bọn côn đồ theo dõi. Đúng là do Tiền Quảng Sâm gây ra. Lý do anh ta làm những việc này chỉ vì ghen tị thôi. Ngày tận thế đến, sương mù bao phủ. Lần trước một đám côn đồ xông vào nhà hàng xóm.
Vợ chồng hàng xóm bị sát hại dã man. Và nguyên nhân của tất cả những điều này chỉ vì tên điên Tiền Quảng Sâm ở cùng tầng. Nam chủ nhà hàng xóm cực đoan đối với Lâm Văn Hiên. Tiền Quảng Sâm và Lâm Văn Hiên học cùng một trường đại học. Lâm Văn Hiên trông đẹp trai. Tiền Quảng Sâm thường thấy hắn trong các hoạt động của trường. Tiền Quảng Sâm thích một cô gái khi còn học đại học. Nhưng người mà cô gái đó thích lại là Lâm Văn Hiên. Kể từ đó, Tiền Quảng Sâm bắt đầu cực đoan Lâm Văn Hiên. Sau khi tốt nghiệp không ngờ, Lâm Văn Hiên lại chuyển đến cùng tầng với nhà hắn. Bà già trong khu phố không biết tìm ở đâu. Lâm Văn Hiên và hắn học cùng một trường đại học, nên là cả ngày cầm hắn so sánh với Lâm Văn Hiên. Tất cả những thứ này đều khiến cho Tiền Quảng Sâm vô cùng không thôi. Khi cực nóng có một lần hắn đến siêu thị chính thức mua đồ về nhà. Bị đám đông chặn đường cướp. Để sống, cũng để trút bỏ sự bất mãn trong lòng. Hắn nói hắn có một cặp vợ chồng. Ở nhà có rất nhiều đồ dùng và nước. Hắn nói hắn biết mã khóa cửa của gia đình đó. Cứ để hắn đi, hắn có thể giúp mở khóa. Đám đông đồng ý. Ngày hôm sau, đám đông xông vào tầng 11, giết hại dã man Lâm Văn Hiên và Nguyễn Ngọc Nhiêu. Tôi về nhà, nói với gia đình đừng qua lại với gia đình Tiền Quảng Sâm. Nhà họ sao thế? Tiền Quảng Sâm dùng tia cực tím chiếu vào ổ khóa điện tử của Nguyễn Ngọc Nhiêu. Chắc là muốn trộm mật khẩu cửa chính của nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu. Hắn xem mật khẩu của người ta làm gì? Muốn trộm đồ à? Con đoán đời trước Nguyễn Ngọc Nhiêu và Lâm Văn Hiên bị giết chắc có liên quan đến Tiền Quảng Sâm. Tên côn đồ đã giết họ trong kiếp trước bị bắt. Bên trong không có tiền. Nhưng lúc đó con cũng nghe nói rồi. Cửa ra vào, cửa sổ và khóa không có dấu vết bị phá hủy. Kết hợp với chuyện hôm nay, con đoán chắc là do Tiền Quảng Sâm mở cửa cho họ. Thật sự là lời nói của hắn cũng quá tệ. Đây là có bao nhiêu thù hận. Sau tháng 10, thời tiết bắt đầu mát mẻ. Cây trồng trong không gian phát triển rất tốt. Lúa vàng đè thân xuống và uốn cong xuống. Tôi lấy điện thoại ra, chụp lại cảnh tượng sống động này. Thanh Thanh, chúng ta còn phải ra ngoài một chuyến nữa. Lúc đó nghĩ trong không gian có nước. Không mua bể chứa nước. Lần này phải ra ngoài mua 2 cái về. Vậy ngày mai chúng ta đi. Ngày hôm sau, bố chở tôi ra ngoài. Bố, may là bố có xe. Bây giờ ra ngoài vẫn là lái xe an toàn hơn. Trước đây bố đã mua một chiếc Beat trên chiếc xe đã qua sử dụng hạt dưa. Mồ hôi chỉ tốn hơn 90.000 tệ. Rẻ hơn xe mới 100.000. Lái như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh. Mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Con có thể thử trước 3 ngày. Yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể đặt hạt dưa lên đấu giá toàn quốc. Dù sao nghe bố bán hàng, hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi. Sáng ngày mồng 10 tháng 10, bên ngoài lại mưa phùn. Sinh vật không rõ lại bùng nổ. Lần này tầm nhìn của người bị nhiễm bọ không còn đau khổ nữa. Họ cùng nhau đi bộ trên phố. Đã đập phá cửa hàng khi nhìn thấy nó, bày tỏ sự bất mãn trong lòng. Ngày 13 tháng 10, tôi và mẹ nấu ăn trong bếp. Đột nhiên có một tiếng động lớn, mẹ sợ hãi run rẩy một cái. Chiếc đĩa trong tay rơi xuống đất và vỡ thành 3 mảnh. Mẹ khỏe không? Có phải bị dọa không? Không sao, chỉ là đột nhiên bị giật mình thôi. Tôi nhặt cái đĩa vỡ trên mặt đất lên. Chuyện gì vừa xảy ra vậy? Sao lại to thế? Chắc là bình gaxi bên kia đường phát nổ. Bình gaxi phát nổ? Bình gaxi của nhà ai không vận xong sao? Sẽ có hỏa hoạn không? Nó sẽ không cháy được đâu. Đời trước lính cứu hỏa sẽ đến trong vòng chưa đầy nửa tiếng nữa. Vụ nổ này là do một người nhiễm bệnh muốn tự tử. Cả nhà người bị nhiễm bệnh đều bị nhiễm bọ. Khi những người sống cùng tòa nhà với hắn phát hiện ra, chỉ muốn đuổi họ đi. Những người trong tòa nhà hàng ngày liên tục gọi điện thoại nhà họ. Kết nối điện thoại bên trong truyền đến đều là mã lộn xộn ác độc. Thế là họ tắt điện thoại. Nhưng không lâu sau, nước và điện trong nhà đều ngừng hoạt động. Họ mở cửa, nhìn thấy mấy túi rác chất đống ở cửa. Ngôn ngữ độc ác được viết trên cửa và tường. Họ đang sống trên bờ vực của cái chết. Bị người trong tòa nhà đối xử như vậy khiến họ quyết định rời khỏi thế giới một cách tàn nhẫn như vậy. Trong lúc nói chuyện, bên ngoài lại có một tiếng động lớn. Không lâu sau tôi nghe thấy tiếng xe cứu hỏa. Ngày 16 tháng 10, Viện Nghiên cứu đã gửi một thông điệp. Viện Nghiên cứu phát triển một loại thuốc giảm bớt côn trùng hút máu. Và đã có không làm tổn thương cơ thể con người, có thể giết được côn trùng. Chỉ cần cho họ thêm một chút thời gian, chúng ta có thể tìm ra thuốc diệt côn trùng. Hiện tại thuốc đang hết. Thuốc sẽ được phân phối ưu tiên cho những người trong danh sách trắng và những người xáo phạm pháp luật và kỷ luật sẽ bị đưa vào danh sách đen. Những người này không đủ điều kiện nhận thuốc. Hôm nay ăn cơm xong, bố lấy điện thoại ra và xem tin tức. Thanh con xem trên mạng nói rằng họ đã phát triển một loại thuốc diệt côn trùng. Tổ quốc chúng ta rất lợi hại. Giống như các nước khác, vẫn chưa tìm ra thuốc điều trị.
Con đã xem video bên ngoài, nước ngoài bây giờ còn rất hỗn loạn. Nghe nói ở đó mỗi ngày đều có bọn khủng bố tấn công. Rất nhiều người chết, thật kinh khủng. Vẫn là chúng ta ở đây an toàn hơn. Thời gian trôi qua từng ngày. Hôm nay khi tôi đi lấy chuyển phát nhanh, phát hiện có mấy người đều không mặc quần áo bảo hộ. Về xem tin tức mới biết, những con bọ trong không khí đã biến mất. Nhóm nghiên cứu mỗi ngày đều hút khói trắng trong không khí. Kiểm tra. Kết quả kiểm tra trong vài ngày liên tiếp, tất cả đều cho thấy không có sinh vật lạ nào trong không khí. Sau nhiều cuộc thảo luận, mới thông báo tin này cho công chúng. Tin nhắn gửi đi, cả nước đang cổ vũ. Tưởng rằng thảm họa này cuối cùng đã qua, nhưng ai cũng không biết, đây chỉ là khởi đầu của ngày tận thế. Nóng chết rồi, nóng chết rồi. Mới là tháng 3, sao lại là 32 độ rồi? Tôi cầm kem đã mua xong đứng ở cửa siêu thị. Nghe người qua đường phàn nàn về thời tiết bất thường này. Sau cuối tháng 2, trên trời chưa từng có một giọt mưa. Hơn nữa thời tiết còn nóng hơn nhiều so với năm trước. Tôi mặc áo cộc tay quần đùi, ăn kem trong phòng khách, chơi điện thoại. Sau khi sương mù dày đặc qua đi, đã trải qua vài tháng yên bình. Trong vài tháng này, không có gì lớn xảy ra trong khu phố. Một điều lớn hơn chính là nhà Vương Hải Dương bị người ta đập phá. Vương Hải Dương lần trước vì sự cố ảnh, sau khi bị sa thải, hắn ta tập trung lừa gạt con gái của chủ tịch là Tăng Tân Vũ. Cũng không biết dùng thủ đoạn gì, dỗ dành Tăng Tân Vũ đến mức móc tim móc phổi cho anh ta. Năm trước, Tăng Tân Vũ phát hiện mình có thai. Tăng Tân Vũ muốn nói với bố mẹ chuyện này, để bố mẹ đồng ý cho cô ta kết hôn với Vương Hải Dương. Vương Hải Dương không đồng ý, hắn muốn Tăng Tân Vũ sinh đứa bé trước. Đến lúc đó cây đã thành thuyền, cha mẹ Tăng Tân Vũ cho dù không đồng ý cũng không có cách nào. Tháng trước Tăng Tân Vũ về nhà ăn tối, bụng hơi phình của cô ta khiến mẹ Tăng nghi ngờ. Sau bữa tối, mẹ Tăng đến phòng Tăng Tân Vũ nói chuyện với cô ta. Vài ba câu về chuyện của Tăng Tân Vũ và Vương Hải Dương, tất cả đều bị che đậy. Bà ấy đè nén cơn giận, nói hãy để Tăng Tân Vũ nuôi con ở nhà. Sau khi ra khỏi cửa rồi khóa phòng của Tăng Tân Vũ lại nói chuyện này cho bố Tăng. Ngày hôm sau bố Tăng cho người đi đập phá nhà Vương Hải Dương đi. Vương Hải Dương lừa tiền của Tăng Tân Vũ. Cha Tăng trực tiếp đi làm thủ tục pháp lý, làm cho anh ta nhộ hết ra. Còn về Tăng Tân Vũ, cha Tăng trực tiếp ép cô ta đi bỏ đứa bé. Chuyện của Vương Hải Dương được đồn đại trong cộng đồng. Bang bang bang, cửa nhà bị gõ. Tôi mở điện thoại, kết nối camera mới lắp vào cửa để xem. Chỉ thấy bên ngoài cửa là bố của Vương Hải Dương. Tôi trực tiếp tắt video đi, không để ý đến tiếng gõ cửa bên ngoài. Bên ngoài là ai gõ cửa? Bố của Vương Hải Dương. Hắn làm gì ở đây? Không biết, cứ gõ cửa không chịu đi. Bố sẽ đi xem hắn ta làm gì ở đây. Tôi không yên tâm cũng đi theo. Có chuyện gì vậy? Vương Kiến Quốc lấy từ trong túi ra một miếng vải màu xám. Chuyện gì đã xảy ra với nhà tôi trong thời gian này? Tôi muốn biết rõ hơn anh. Tôi biết là đại dương nhà tôi đã làm sai điều gì đó. Nó xin lỗi Thanh Thanh. Cả nhà chúng tôi đều xin lỗi Thanh Thanh. Có chuyện gì vậy? Nếu xin lỗi thì không cần phải nói. Nếu ông muốn xin lỗi, tại sao ông lại không đến sớm hơn? Bây giờ mới đến xin lỗi, không nghĩ là quá muộn sao? Vương Kiến Quốc cười ngượng ngùng, sau đó cẩn thận mở túi vải trong tay. Lão Liễu, tôi biết anh thích tem. Anh cũng biết giá trị của hai con tem này. Anh có thể cho tôi vay 500.000 không? Hai con tem này sẽ được thế chấp cho anh trước. Chờ tôi có tiền rồi mới đổi lại. Tôi nhìn hai con tem trong tay ông ta, hơi ngạc nhiên. Đây là hai con tem giao hưởng. Giá trị thị trường thực sự trị giá 500.000. Ông lấy lại đi. Nhà tôi không có nhiều tiền như vậy. Thực ra, bố tôi rất thích tem. Chỉ là lúc đó Vương Kiến Quốc luôn khoe khoang bên tai ông ấy, nói về việc làm thế nào ông ta có thể nhận được hai con tem này. Lúc đó nghĩ hai gia đình có quan hệ tốt, sau này lại có thể trở thành thông gia. Nó cũng cho thấy ông ấy rất quan tâm đến tem. Cho dù có 500.000 cũng sẽ không mua. Ngày tận thế đã đến, bố không phải kẻ ngốc. Tiêu nhiều tiền như vậy, mua hai con tem nhỏ để làm gì? Lão Liễu, những điều Hải Dương và Phượng Tú đã làm trước đây thật sự hơi quá đáng. Tôi đã nói với họ rồi, lần này trong nhà của thật có khó khăn. Chỉ cần nhìn vào tất cả những năm chúng ta đã biết nhau, giúp đỡ đi. Không phải là tôi không muốn giúp ông, gia đình thật sự không có tiền. Ông tìm người khác đi. Lão Liễu, tình bạn của chúng ta nhiều năm như vậy, tôi không ngờ anh lại làm thế. Tôi thấp giọng cầu xin. Anh vẫn không chịu giúp tôi không nghe được. Nói, chú Vương, bố tôi đã nói nhà tôi không có tiền. Chú không hiểu sao? Nếu tem của chú đáng giá như vậy, chú bán cho người khác không phải cũng giống nhau sao? Sao lại bắt bố tôi mua? Vương Kiến Quốc nắm chặt tay, sau đó nghiến răng nói với tôi, nếu không phải vì cô, nhà tôi sẽ biến thành như vậy sao? Nếu cô không chia tay với Đại Dương,
Làm thế nào đại dương có thể làm những điều này? Đủ rồi, rõ ràng là lỗi của Vương Hải Dương. Tại sao lại đổ lỗi cho con gái tôi? Những việc Vương Hải Dương làm trong thời gian này có liên quan gì đến con gái tôi? Nếu không có gì, vậy thì đi. Đừng đứng trước cửa nhà tôi. Nói xong bố liền kéo tôi vào. Vương Kiến Quốc cũng tức giận về nhà. Tiếp xúc và nhiệt độ cao trong hơn 1 tháng. Cây trồng trên đồng khó tăng trưởng bình thường. Có phóng viên đi phỏng vấn nông dân. Người nông dân được phỏng vấn nói rằng mọi người đang tìm cách vận chuyển nước. Cánh đồng lúa dùng cột vai gánh nước. Cũng có dùng xe xô kéo nước. Ở nhà có xe 3 bánh. Mỗi ngày lái xe qua lại chở nước. Phóng viên hỏi một câu, tại sao không lắp đặt vòi nước để tưới trên cánh đồng? Một nhóm người bên dưới châm biếm, sao phóng viên chẳng biết tí gì về đời sống nông dân? Tạm thời không nói có thể cài đặt được không, chỉ cần nói về chi phí lắp đặt. Chi phí lắp đặt vòi nước ra đồng rất nhiều. Tin tức này nhanh chóng lan truyền trên mạng. Đồng thời, người phóng viên này là người không biết gì về nỗi khổ của con người, cũng khiến mọi người chú ý đến thời tiết bất thường. Lúc đầu nhiệt độ cao liên tục không ai quan tâm. Cho đến khi hồ ngừng chảy, ruộng hạn hán, người ta mới phát hiện thời tiết bất thường. Chẳng mấy chốc, cả nước bắt đầu một cơn lốc tích trữ hàng. Hôm nay nhiệt độ không ngừng cao, nhiệt độ tối đa đạt 48 độ C, nhiệt độ bề mặt đạt 94 độ C. Bắt đầu từ ngày mai làm ca đêm. Mọi người cố gắng giảm thiểu đi lại trong ngày. Sau khi tin tức được gửi đi, nhà tôi cũng bắt đầu điều chỉnh lịch trình, ngày và đêm như những người khác. Bữa ăn cũng thay đổi thời gian. Hôm nay tôi và bố chọn 2 quả dưa hấu từ không gian. Sau khi ra tôi phụ trách ép nước trái cây, bố phụ trách cắt dưa hấu. Sau khi làm xong 3 người chúng tôi ngồi ở phòng khách một bên ăn dưa hấu và trò chuyện, bố mẹ theo quỹ đạo của kiếp trước. Khoảng tuần sau, bọn côn đồ sẽ đến. Con muốn 2 người thử. Thanh Thanh có quá vội không? Không phải để 2 người chiến đấu cận chiến, chính là dùng cung nỏ bắn ra ngoài qua khe cửa. Cách khe cửa rất an toàn. Lỡ giết người thì sao? Giết người thì giết người. Một nhóm côn đồ đã chết, nếu chết cũng sẽ không ai bắt chúng ta. Nhiều nhất cung nỏ sẽ bị tịch thu. Bố mẹ, con biết 2 người không muốn giết người, nhưng 2 người phải làm điều này. Đây là cơ hội luyện tay tốt nhất. Và chúng ta không giết chúng sẽ xông vào và giết chúng ta. Tôi nhìn bố mẹ tôi đã im lặng nãy giờ, cuối cùng vẫn không đành lòng mở miệng. Nếu thật sự không súng tay được, vậy 2 người ở bên cạnh nhìn con làm đi. Nhìn thấy nhiều hơn có lẽ là có thể làm được rồi. Không, làm sao bố có thể để con làm được? Con là con gái. Bố sẽ làm, con và mẹ con đứng nhìn. Mẹ cũng làm. Thanh Thanh nhìn bên cạnh. Mẹ sẽ bảo vệ con. Mẹ nhìn tôi, một tia kiên định trong mắt. Sau khi nói chuyện, mặt trời sắp ló dạng. Chúng tôi về phòng nghỉ ngơi. Trước khi ngủ tôi cầm điện thoại, sau khi xem kỹ thuật video thiết kế vài lần, gần đây đã thay đổi điện thoại xem mới. Video của Nhiên rõ ràng hơn. Mọi người đổi mới xong cái cũ đều xử lý như thế nào? Giống như chiếc điện thoại và máy tính bảng cũ mà tôi từng thay thế. Tất cả đều yêu cầu chuyển đến nhà miễn phí để tái chế. Giá cả hài lòng để gửi tiền tại chỗ. Chiếc Xiaomi 14 của tôi còn bán được hơn 3.200 tệ. Nằm ở nhà bán điện thoại di động. Đặc biệt lo lắng muốn tôi nói trước khi đón anh ta. Nhanh chóng gọi chuyển đến cửa để tái chế là đúng rồi. Còn 4 ngày nữa là đám đông đến. Tôi đang chuẩn bị vào máy bán không gian. Tôi nghe thấy tiếng gõ cửa nhà mình. Mở cửa thấy là hàng xóm. Thanh Thanh cái nỏ kia hình như bị hỏng rồi. Lần trước không phải cô nói cô có thể sửa chữa sao? Được rồi, cô đưa cho tôi. Bố tôi sẽ sửa nó. Được, bao nhiêu tiền tôi sẽ chuyển cho cô? Không cần, trước đây nói sửa chữa miễn phí 3 lần. Được vậy làm phiền mọi người rồi. Cô ấy đưa tôi một túi kem. Văn Hiên mua rất nhiều, mọi người cũng ăn chốt lạnh nhanh lên. Không cần nữa, chúng tôi cũng đã mua trước đây rồi. Sau một hồi kéo, cuối cùng không thể đẩy ra được, vẫn lấy 3 cái. Hôm nay tôi đưa cung nỏ đã sửa xong đến nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu. Nhìn thấy có công nhân đến nhà cô ấy lắp đặt năng lượng mặt trời. Người nhà bên cạnh cũng ra xem náo nhiệt. Có tiền đúng là khác. Có thể mua được mặt trời. Cậu bé bên cạnh nhìn thấy cung nỏ trong tay tôi. Vừa đi theo tôi vừa hỏi. Đó có phải là nỏ không? Cho tôi mượn đi. Tôi không để ý đến cậu ta. Đời trước sau khi điều hòa nhà họ bị hỏng, đấm một cái lỗ ăn trộm máy lạnh của nhà chúng tôi. Tôi có ấn tượng xấu về gia đình cậu ta. Tôi đi đến nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu, vừa đưa cung nỏ cho Nguyễn Ngọc Nhiêu. Cậu bé muốn cướp. Tôi nhanh chóng đẩy cậu ta ra. Cô đang làm gì vậy? Cha nó nhìn thấy cảnh này trực tiếp xông tới. Hân Hân chỉ muốn xem cung nỏ của cô. Làm sao cô có thể đánh người? Tôi không để ý đến anh ta. Ngọc lão tỷ cung nỏ đã sửa xong rồi. Cô bảo quản nó cho cô bé. Tôi đang nói chuyện với cô. Thấy tôi phớt lờ anh ta, hắn tiến lên và muốn đẩy tôi. Lúc đầu là nhiệt độ cao liên tục, không ai quan tâm, cho đến khi hồ ngừng chảy ruộng hạn hán. Người ta mới phát hiện thời tiết bất thường.
Tôi đã mượn túi quần của mình, lấy thanh kính thiên văn ra khỏi không gian, đánh mạnh vào tay hắn muốn đẩy tôi. Sao cô không nói gì thì đánh người? Tôi lạnh lùng nhìn hắn. Con trai của anh mà không xấu tính, tôi cũng sẽ không đánh nó. Còn anh muốn lên đây đánh tôi không thể đánh trả sao? Con trai tôi chỉ tò mò muốn chơi với nó thôi. Cô cho chơi nó một chút không được sao? Còn đánh người? Tôi không muốn đánh cô. Muốn chơi bò tóp phải không? Vậy tôi sẽ dạy các người cách chơi cùng nó. Tôi nhìn về phía Nguyễn Ngọc Nhiêu. Chị Ngọc Nhiêu, lấy mấy mũi tên lại đây. Tên này muốn chơi cùng nó như vậy, tôi tự dạy chúng cách chơi. Nguyễn Ngọc Nhiêu đã nghe tôi nói, vội vàng đi lấy mấy mũi tên lại đây đưa cho tôi. Trong miệng còn biểu tượng nói một câu nói, Thanh đừng bốc đồng. La Nguyên sợ hãi lùi lại vài bước. Cô muốn gì? Không phải các người muốn chơi cung nỏ sao? Sao không dám chơi nữa? Giết người là phạm pháp. Tôi không muốn nghe lời anh ta. Bắn thẳng một mũi tên, lướt qua đỉnh đầu hắn, đập vào tường và rơi xuống đất. Còn chơi không? Không. Thấy họ không còn quấy rầy nữa, tôi liền đưa cung nỏ trong tay cho Nguyễn Ngọc Nhiêu. Chị Ngọc Nhiêu, tôi về trước đây. Mấy ngày nay tôi và bố mẹ đã chuẩn bị mọi thứ. Nếu không có tai nạn, ngày mai đám đông sẽ đến. Tôi nằm trên giường không ngủ được, lấy điện thoại ra lướt một chút. Bỗng nhiên nhớ đến lớp học lâu rồi chưa xem qua. Mở nhóm lớp, phát hiện có người đang gửi bài tập về nhà. Nhà trường luôn khăng khăng cho học sinh lên mạng học bài. Chỉ là tôi bị đình chỉ, cho nên nhà trường không thông báo cho tôi mà thôi. Nhà thật sự là khổ lại nghèo lại khó, sẽ không bỏ sót phần giáo dục. 9 giờ sáng, tôi bị đánh thức bởi tiếng mẹ đóng cửa. Ra khỏi phòng khách là thấy ba mẹ đang ăn bánh bao. Thấy tôi đi ra còn hỏi tôi có muốn ăn không. Bố mẹ, hai người không ngủ à? Ngủ nhưng không ngủ được. Bố con hơi đói, nên mẹ ra ngoài và làm nóng bánh bao để ăn. Tôi cũng đã ăn với bố mẹ. Sau khi ăn uống, mấy người đều không tiếp tục ngủ tiếp. Nghĩ đến hôm nay sẽ có côn đồ tấn công cũng không ngủ được. Chỉ cần tập luyện trong phòng khách. Bên kia Tiền Quảng Sâm cũng khó ngủ. Tối qua, khi anh ta lấy đồ về, muốn đi siêu thị mua chút đồ, rồi bị cướp. Kẻ cướp hắn muốn giết hắn. Hắn nói với tên cướp để cứu mạng mình. Hai người hàng xóm gần nhà anh ta có rất nhiều đồ tiếp tế. Một trong số họ có năng lượng mặt trời. Tên cướp nghe thấy tiếng năng lượng mặt trời, quan tâm ngay lập tức. Sau khi hỏi rõ địa chỉ, yêu cầu anh ta hợp tác hôm nay, tìm cách mở cửa nhà hàng xóm. Tên cướp sợ hắn tố cáo, có người theo hắn về nhà, đang nằm trong phòng khách của anh ta. Người đàn ông nói nếu anh ta dám gọi cảnh sát, nói hắn cũng là đồng phạm. Sau nửa giờ tập với bố mẹ, tôi bảo họ dừng lại và nghỉ ngơi một chút. Nếu không bây giờ hết sức rồi, lát nữa sẽ không còn sức để chống lại kẻ thù bên ngoài. Sau một thời gian nghỉ ngơi, bên ngoài có tiếng ồn. Rồi tôi nghe thấy ai đó nói chuyện. Nhìn cửa chính là biết đó là một gia đình lớn. Được rồi, đừng nói nhảm nữa, đến đây và gõ cửa đi. Sau khi câu nói này kết thúc, cửa nhà của chúng tôi bị gõ. Họ đã đến. Tôi sẽ đi và gọi cảnh sát. Tôi đã nói với cảnh sát địa chỉ nhà tôi và số lượng côn đồ. Chúng tôi sẽ nhanh chóng cử người đến cứu hộ. Nhưng vì thời tiết, thời gian có thể lâu hơn. Đừng mở cửa. Trước tiên hãy dùng vật nặng trong nhà để chặn cửa, chờ cảnh sát giải cứu. Sau khi cúp điện thoại, tôi đến cửa, nhẹ giọng bảo mở cửa thì bắn. Nếu đối phương dùng sức đâm xuyên qua khe cửa, hai người mau đóng cửa lại. Hãy nhớ rằng mục đích của chúng ta chỉ là luyện tập, không phải cố gắng, không cần phải bắn tất cả chúng. Bố mẹ hơi gật đầu, báo hiệu mình biết rồi. Tiếng gõ cửa vẫn không ngừng. Khi bố mẹ đã sẵn sàng, chỉ cần kéo tấm thép ở giữa cửa ra. Ngày tận thế đến, tôi và gia đình bị hàng xóm phản bội. Một đám côn đồ đến trước cửa nhà tôi. Tiền Quang Sâm bị đám đông ép phải gõ cửa nhà tôi. Hắn gõ cửa một lúc, thấy cánh cửa mở ra. Nhìn thoáng qua liền thấy bên trong cửa đối diện với cung nỏ. Ngồi xuống đất ngay. Tên trùm là một người trung niên, tên là Dương Lâm. Dương Lâm để một người biết cậy khóa ngồi xổm, đi đến dưới cửa để cậy khóa. Bên dưới cửa là một điểm mù. Sau khi bố mẹ bắn một mũi tên, tôi thấy bên ngoài không có ai. Chờ một chút, khóa cửa thì có tiếng động. Tôi mở điện thoại ra, nhìn thấy ai đó qua camera. Tôi đã gọi điện thoại cho Ngọc Nhiêu, điện thoại sẽ sớm được kết nối. Chưa kịp nói chuyện, một loạt câu hỏi của Nguyễn Ngọc Nhiêu đã được đưa ra. Thanh Thanh có chuyện gì không? Tôi nghe thấy tiếng động ngoài cửa. Bên ngoài có 7-8 tên côn đồ. Họ đang theo dõi cả hai nhà chúng ta. Bây giờ đang cậy khóa nhà tôi. Vậy thì phải làm sao? Mọi người ổn chứ?
Có báo cảnh sát không? Đã báo cảnh sát rồi. Tôi cần 2 người giúp. Trong tay các người có cung nỏ. Lát nữa cô mở cửa nhà ra một chút. Cầm cung nỏ bắn một mũi tên xong lập tức đóng cửa. Không cần nhắm vào bất cứ ai. Chỉ cần bắn một mũi tên là được. Chủ yếu là để thu hút sự chú ý của đám đông. Đóng cửa ngay sau khi bắn xong. Nhất định phải chú ý an toàn. Tôi cũng sẽ quan sát trước cửa nhà tôi. Nếu có ai đến gần nhà cô, tôi sẽ bắn. Chúng ta phải giữ điện thoại bất cứ lúc nào. Cô yên tâm, tôi chắc chắn sẽ hoàn thành nhiệm vụ. Lâm Văn Hiên luôn ở bên cạnh Nguyễn Ngọc Nhiêu. Hắn nghe thấy cuộc trò chuyện giữa tôi và Ngọc Nhiêu. Hai người đưa cung nỏ ra cửa. Thanh Thanh, chúng tôi đã sẵn sàng. Được, mở cửa ra. Lâm Văn Hiên mở cửa. Sau khi bắn một mũi tên về phía bên này, nhanh chóng đóng cửa lại. Sự chú ý của mọi người đều đổ dồn vào người chọn khóa. Lâm Văn Hiên tiện tay vừa nhìn thấy đã bắn trúng một người đàn ông. Có 2 người đàn ông nhìn thấy Lâm Văn Hiên muốn đóng cửa, chạy qua ngay. Bố mẹ lập tức bắn cung nỏ. Dương Lâm tức giận nói: Mày có mở được không? Đại ca, hay là chúng ta rút lui trước, sau này tìm cách giết chúng. Không được, Dương Lâm nói với người béo bên cạnh. Mày tóm lấy tên đó và chặn cửa lại. Khi hắn chặn mũi tên, tụi bay cứ đi phá cửa đi. Lập tức Tiền Quang Sâm bị người ép ở trước cửa. Bố mẹ tôi không biết phải làm gì. Lúc này camera bị người ta đập vỡ mấy lần. Hình ảnh hành lang cũng biến mất ngay lập tức. Chị Ngọc Giao, cô có thể nhìn thấy tình hình ở hành lang không? Camera bên này của tôi bị đập vỡ rồi. Camera nhà tôi cũng bị đập vỡ. Vừa rồi tôi nhìn thấy từ điện thoại di động, có 2 người đàn ông đi về phía nhà tôi. Vừa đi tới liền cầm lấy thanh sắt, đập hỏng camera nhà tôi rồi. Bây giờ họ đang đập cửa nhà tôi. Thanh Thanh giờ phải làm sao? Không sao, tôi sẽ giải quyết. Tiền Quảng Sâm bên ngoài luôn la hét cứu mạng. Tiền Quảng Sâm bị đè lên cửa, cứ vặn người. Khi tôi thấy anh ta vặn vẹo, sẽ có một số khe hở. Tôi nhắm vào khe hở. Khi Tiền Quang Sâm vặn ra, nhân cơ hội bắn một mũi tên, bắn vào người trước cửa nhà Nguyễn Ngọc Tha, lại thêm người khác ẩn hắn. Ngay lúc này, mẹ của Tiền Quảng Sâm, Hồ Chiêu Đệ, chạy ra với một con dao. Thấy con trai mình bị đè lên cửa, chạy nhanh đến chỗ người béo. Tên béo buông tay Tiền Quảng Sâm ra, nắm tay Hồ Chiêu Đệ đẩy sang bên cạnh. Trong khi đó, Tiền Quảng Sâm cố gắng thoát khỏi người béo. Tôi nắm bắt cơ hội này, bắn thẳng vào đầu tên béo. Hắn ngã xuống đất. Tầm nhìn mở rộng ngay lập tức. Tôi và bố lập tức bắn tên về hướng cửa nhà Nguyễn Ngọc Nhiêu. Tất cả người trước cửa nhà Nguyễn Ngọc Tha đều ngã xuống đất. Tiếng khóc đau đớn. Cựu Quảng Sâm thấy không ai chú ý, tự mình chạy về nhà. Một người đàn ông nhỏ bé bên cạnh Dương Lâm thấy anh ta muốn chạy, theo tiềm thức thì đuổi theo. Cha tôi và tôi thấy một người nữa bị lộ trong tầm nhìn, nhanh chóng kích hoạt cung nỏ. Một cái bắn vào lưng người đàn ông nhỏ bé, một cái thẳng tắp cắm vào mông của Tiền Quảng Sâm. Anh Sâm, con thế nào? Các người bị trời phạt chắc chắn sẽ bị báo ứng. Có phải giết chúng không? Không cần phải lãng phí tên. Khi cảnh sát đến, họ sẽ đưa anh ta đi. Dương Lâm xuất ngũ. Hắn quyết định về trước. Sau này có cơ hội mai phục chúng ta bên ngoài. Chúng tôi cứ nhìn chằm chằm vào hành động bên ngoài. Thấy ai đó lộ ra, lập tức bắn cung nỏ. Anh, giờ phải làm sao? Họ luôn canh gác. Lấy tên béo chặn mũi tên. Hắn kêu người phá cửa chặn xác tên béo ở cửa. Chặn tầm nhìn của nhà tôi. Thanh Thanh, tôi có lẽ liếc qua một chút. Có 2 người đàn ông mang xác chết trước cửa nhà cô. Bây giờ họ không có nhiều người. Chúng ta có nên mở cửa và bắn không? Tôi không dám đảm bảo sẽ có không người phục kích ở cửa. Nhưng nếu cô nghe thấy tiếng thang máy, cho dù có người mai phục, sự chú ý cũng có thể bị ảnh hưởng bởi âm thanh của thang máy. Sẽ tốt hơn nếu ra ngoài vào thời điểm này. Vì vậy, khi cô nghe thấy tiếng thang máy, chúng ta sẽ ra ngay. Ngày tận thế đến, tôi và gia đình bị hàng xóm phản bội. Một đám côn đồ đến trước cửa nhà tôi. Nghe thấy tiếng thang máy, chúng tôi lập tức mở cửa. Cửa bị đẩy ra. Tên côn đồ ôm thân thể mập mạp bị áp đảo. Tôi bắn vài mũi tên vào người ngã xuống đất. Bên kia sau khi Lâm Văn Hiên mở cửa, tôi thấy anh em nhà Dương Lâm muốn chạy về phía thang máy. Anh ấy lập tức bắn cung nỏ. Dương Kiệt còn chưa kịp ngồi xổm xuống, 2 cánh tay bị người ta bắt từ phía sau, không thể cử động. Nhìn mấy mũi tên tự bắn vào ngực mình. Dương Lâm nắm lấy Dương Kiệt chắn ở phía trước. Hắn đẩy Dương Kiệt đến cửa thang máy, rồi đẩy cơ thể của Dương Kiệt sang bên cạnh, tự chui vào thang máy. Dương Kiệt nằm trên mặt đất, nhìn thang máy từ từ đóng lại. Đến chết cũng không dám tin chính mình lại bị anh trai dùng làm lá chắn. Lâm Văn Hiên nhìn thấy Dương Lâm chạy trốn. Sau đó, anh ấy hét vào mặt tôi, có một người đàn ông đã trốn thoát. Lâm Văn Hiên, ngồi thang máy xuống đi. Tôi đi cầu thang. Tôi nhanh chóng lao xuống cầu thang, giết hết bọn côn đồ. Chỉ còn lại một người như vậy, cùng nhau giết đi, tránh để lại những mối nguy hiểm về an toàn. Gần đến tầng 1, thấy Dương Lâm lấy vài thứ từ cầu thang tầng 1.
Ông chạy về phía cửa, tôi bắn một mũi tên vào chân hắn. Dương Lâm ngã xuống đất. Nguyền rủa tôi vài câu, tôi bước tới và bắn thêm vài mũi tên. Hắn nằm trên mặt đất muốn nói chuyện nhưng lại không nói được. Liễu Thanh, cô không sao chứ? Không sao, trên đất có một chiếc ván trượt. Còn có một thứ dùng để che nắng nhưng lại không ai ngồi. Lại thấy lưng sau của Dương Lâm phồng lên. Dùng gậy vén quần áo của Dương Lâm ra, là một cái quạt treo eo. Thảo nào họ có thể ra ngoài trong thời tiết nóng như vậy. Trang bị đầy đủ như vậy. Đây là những công cụ. Hãy đặt nó ở đây trước. Được rồi, chúng ta về trước đi. Trở lại tầng 12, sợ có người giả chết. Cứ kiểm tra từng người một. Ngoại trừ 3 người bị thương nặng, những người khác đều đã chết. Sau khi xác nhận không có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn, chúng tôi đã về nhà. Khi nào cảnh sát đến Thanh Thanh? Theo quỹ đạo của kiếp trước, cảnh sát và quân đội sẽ đến vào khoảng 2 giờ chiều. Muộn thế này, mới 12 giờ mà. Đời trước họ đi được nửa đường. Lốp xe không chịu được nhiệt độ cao trên mặt đất. Họ gọi lại đồn cảnh sát để giải cứu. Nhưng những người còn lại ở sở cảnh sát nhận được một vụ án khác sau khi họ rời đi. Gần như cả bộ phận đã ra ngoài. Nếu đời này không xảy ra tai nạn, chắc là họ cũng sẽ đến vào khoảng 2 giờ. Bây giờ còn sớm, bố có thể nghỉ ngơi trước. Cảnh sát đến lúc 2:09. Xin chào, chúng tôi nhận được tin có đám đông ở đây. Bạn đã gọi điện thoại? Chính là tôi gọi. Có 7 người ở đây, còn một người nữa ở tầng 1. Chắc là lúc các anh lên đây đã thấy rồi. Đã thấy rồi, bạn đã bắn những người này. Tôi đã bắn người đó. Họ muốn đập cửa nhà tôi. Các anh cũng có thể thấy cửa nhà tôi bị đập thành cái gì vậy? Tôi bắn họ chỉ để tự vệ. Chắc là không có 6 phạm pháp luật đâu. Đây là thời điểm đặc biệt. Hành sáu này của bạn thực sự là tự vệ. Bạn yên tâm, chúng tôi sẽ không bắt bạn. Công cụ bạn thiết kế là gì? Cung nỏ do bố tôi tự làm đấy. Nói xong liền đi vào phòng khách. Đưa cung nỏ đã chuẩn bị trước đó ra ngoài. Người đàn ông cầm cung nỏ nhìn một chút, nói, thứ này lực sát thương quá lớn. Cần phải tịch thu, người nhà đối diện cũng có cung nỏ trên tay phải không? Bố bạn cũng làm hả? Vâng, trước khi có virus, có người đã đến phá cửa nhà đó. Lúc đó nhà bên đó chỉ có một người phụ nữ ở nhà. Sợ xảy ra chuyện nên tìm tôi xin một cái cung nỏ. Tôi biết, dựa vào dấu vết ở hiện trường, quân đội chắc chắn sẽ thấy. Nhà Lâm Văn Hiên cũng tham gia vụ bắn cung. Khi đến từ tầng 1, đến lúc đó chúng tôi đã đưa ra lời thú nhận rồi. Mọi người có vấn đề gì với đám người này không? Theo chúng tôi biết, những người này thường phạm tội sẽ chọn những người sống một mình. Sao lần này lại đặc biệt đến đây, tôi không rõ nữa. Vấn đề này, tôi khuyên anh nên hỏi người hàng xóm Tiền Quảng Sâm của tôi. Tại sao vậy? Bởi vì nhóm người này là do Tiền Quảng Sâm mang đến. Lúc đó chúng tôi đang ngủ. Bỗng nhiên bị tiếng gõ cửa đánh thức. Tôi định mở cửa. Nhưng nhớ lại 2 ngày này, tin tức về vụ đột nhập nhà được gửi trong nhóm chủ sở hữu. Lấy điện thoại ra xem camera, muốn xác nhận xem ai đang mở cửa trước. Ai ngờ nhìn thấy Tiền Quảng Sâm mang theo một đám người mai phục trước cửa nhà tôi. Tôi đã gọi cảnh sát. Quân nhân lại hỏi một số chi tiết khi bắn cung. Không hỏi thêm nữa. Hãy để tôi gửi cho anh ấy video quay bằng camera. Rồi tôi quay lại. Sau đó quân nhân đến nhà Tiền Quảng Sâm. Vốn là hắn vẫn không thừa nhận tham gia vào mấy việc này. Cho đến khi cảnh sát đưa ra video, Tiền Quảng Sâm nhìn thấy video lập tức mặt như tro tàn. Vài ngày sau, tôi thấy trên bản tin có tin về Tiền Quảng Sâm, tin tức về án tử hình. Mẹ có chút thắc mắc nói, Tiền Quảng Sâm sao lại bị kết án nặng như vậy? Tôi cũng không rõ, chắc là trên đó muốn dọa một số người muốn động đậy. Tiền Quảng Sâm không may mắn trở thành gà để giết gà dọa khỉ. Mẹ, con đã thấy trên tin tức. Bây giờ miễn là nó liên quan đến cướp và giết người, tất cả đều bị kéo đi bắn, để răn đe người khác. Mưa lớn ngày tận thế, lũ lụt làm ngập thành phố, mà tôi cũng cuối cùng cũng đợi được cơ hội báo thù. Trên đường trở về sau khi tìm kiếm nguồn cung cấp, chúng tôi còn nhặt được một cái cây lớn rơi xuống nước. Trở lại tầng 12, bố Lâm và mẹ Lâm đang xử lý cái cây ở hành lang. Chúng tôi về nhà thay quần áo đi ra ngoài. Thấy La Nguyên đang tán gẫu thân thiết với bố Lâm. Chú Lâm, chú cho con mượn ít củi nhé. Hai đứa con nhà tôi mấy ngày rồi chưa ăn cơm. Lúc này Lâm Văn Hiên nhà bọn họ cũng đi ra. Con cái nhà anh đều đã lớn rồi, đòi mấy bữa cũng được, coi như giảm cân. Mấy hôm nay ai giảm cân vậy? Văn Hiên, anh cho tôi mượn 2 thanh củi. Sau này tôi chắc chắn sẽ trả lại cho anh. Và đừng gọi tên tôi. Tôi không quen với anh, tất cả đều là hàng xóm. Sao nhỏ nhen thế? Tôi đã nghe anh ấy nói chuyện nửa ngày rồi, không chịu nổi, đẩy hắn một cái, tránh đường ra. La Nguyên thấy là tôi, trực tiếp chán nản về nhà. Sao anh ta lại sợ cô như vậy? Hắn không sợ tôi, là lừa dối thiện sợ ác. Ngày hôm sau chúng tôi lại ra ngoài. Lần này chúng tôi đến một cửa hàng nhỏ. Đi riêng đi, có chuyện gì thì hét lên. Gặp lại ở đây sau 10 phút nữa. Đi hết con đường, hầu hết đều là cửa hàng như quần áo và túi xách.
Tôi thấy một cửa hàng 4AC, nhưng những chiếc xe bên trong đã biến mất. Phía sau trên đường đến căn cứ cần xe. May mắn thay, tôi đã ở trên chiếc xe đã qua sử dụng hạt dưa trước đây. Mua một cái Beat, chỉ tốn hơn 90.000 tệ, rẻ hơn xe mới 100.000, lái như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Có thể thử mở trước 3 ngày không? Yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể đặt hạt dưa lên đấu giá toàn quốc. Dù sao nghe tôi bán hàng, hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi, không tìm thấy vật tư gì. Tôi quay về phía Bắc và gặp họ Lâm Văn Hiên. Cửa hàng mới đều là các phương tiện, vui chơi giải trí dành cho trẻ em là thứ dành cho trẻ em. Có nhiều búp bê và đồ chơi hơn, không có gì có thể dùng được. Bên tôi chỉ là một số sản phẩm chăm sóc da, cửa hàng trang sức và quần áo nam. Lát nữa chúng ta có thể đi lấy ít quần áo về. Tôi cũng đã nói về tình hình bên này của mình. Phía đông là một số quần áo phụ nữ, ngoài ra còn có lót giày và cửa hàng đồ lót. Mọi người có muốn chọn mấy bộ đồ lót không? Thật tuyệt khi có một cửa hàng đồ lót. Đồ lót ở nhà phơi không khô. Sắp hết thời gian rồi. Mấy người đều không tham lam, quần áo và giày dép mỗi người lấy khoảng 20 bộ. Sau khi về đến nhà, tôi nói với Nguyễn Ngọc Giao, ngày mai nhà chúng tôi sẽ không ra ngoài nữa, có việc ở nhà, ngày kia lại ra ngoài. Vậy ngày mai chúng ta cũng không ra ngoài. Sáng hôm sau, tôi thức dậy lúc 6 giờ. Sau khi ăn sáng, tôi nhìn bố mẹ và nói, lát nữa con sẽ ra ngoài. Bố mẹ muốn đi theo không? Ý bố là hôm nay nghỉ một ngày rồi. Bây giờ mực nước sắp tràn lên tầng 5 rồi. Tiếp tục như thế này, gia đình Vương Hải Dương hẳn là sẽ chuyển đi. Lần này không có nhà chúng ta nhận, không ai biết họ sẽ chuyển đi đâu. Họ kiếp trước là kẻ sát nhân trực tiếp đã rớt gia đình chúng ta, con sẽ không để họ đi. Vì vậy, con sẽ làm điều đó ngày hôm nay để tránh những rắc rối về sau. Ý con là con sẽ rớt họ. Mấy ngày nay mỗi lần ra ngoài, con đều chú ý đến gia đình Vương Hải Dương. Chúng ta đi lúc 9 giờ. Vương Hải Dương, bọn họ hẳn là sớm hơn chúng ta một chút. Bây giờ chưa đến 7 giờ. Con muốn ra ngoài tiểu khu chờ nhà Vương Hải Dương ra ngoài. Có thể bị người khác phát hiện không? Bây giờ mưa to quá. Trong trường hợp tầm nhìn bị chặn, chỉ cần không bắt đầu ở nơi đông người, sẽ không bị ai phát hiện. Bây giờ là thời điểm tốt nhất. Lát nữa, nếu Vương Hải Dương chuyển đi thì sao? Chúng ta sẽ khó tìm ra hắn hơn. Khi nào thì xuất phát? Ngay bây giờ. Thanh Thanh, bố đi với con. Tôi đưa bố mẹ tôi ra ngoài. Chúng tôi trốn ở góc đường, lặng lẽ chờ đợi sự xuất hiện của con mồi. Khoảng 8 giờ, một chiếc thuyền nhỏ màu trắng xuất hiện trong tầm nhìn. Sau khi thuyền đi được một khoảng cách, chúng tôi từ từ đi theo. Mực nước dâng lên, nhà bạn trai bị ngập. Cha mẹ tôi và tôi tốt bụng nhận họ. Không ngờ họ đâm sau lưng chúng tôi. Ngày hôm sau lúc 9 giờ sáng, Lâm Văn Hiên liền tới gõ cửa. Tôi cũng đi xuống. Nước đã ngập đến hành lang tầng 4 rồi. Khoảng 10 phút nữa, Văn Hiên và Ngọc Nhiêu đã đi lên với một cái bàn. Cha mẹ Lâm vội vàng tiến lên đón, cầm dao làm bếp, đầu búa, gõ vào bàn và tháo nó ra. Ngay lúc này, trên đó có tiếng bước chân. Không lâu sau, trên đó có 5 đến 6 người. Chính là chủ nhân trước đây sống ở tầng 2 và tầng 3. Người đàn ông đứng đầu là Trương Đào Minh. Hắn chỉ vào ghế bên cạnh cha Lâm lớn tiếng nói, các người cắt ghế nhà ta làm gì? Bà Lưu đứng ở phía sau hắn cũng mở miệng nói, ôi, tủ của nhà tôi. Sao các người lại tháo tủ đồ của nhà tôi ra? Tất cả đều do con trai và con dâu tôi chuyển lên. Các người muốn thì tự về nhà chuyển đi. Ông già thì ông là sao? Tôi vừa nói không hiểu sao? Chiếc ghế dưới chân ông là của nhà tôi. Bây giờ tôi lấy lại ghế nhà tôi được không? Không được, của con trai tôi. Ghế đầu của anh vẫn còn trong nước. Các anh chị muốn thì tự đi xuống. Đừng động vào đồ đạc của nhà tôi. Bà Lưu không vui nữa. Sao nó lại là của nhà ông? Đây rõ ràng là tủ quần áo của nhà tôi. Nói xong muốn đến cướp. Ngay lúc này, mẹ dùng cung nỏ bắn một mũi tên vào bên cạnh bà ta, sau đó hét lên, lùi lại. Bà Lưu sợ đến mức hét lên một tiếng, Thẩm Ngọc Nga, cô bị bệnh à? Chuyện của tôi với họ không phải việc của cô. Các người muốn đồ cứu hộ thì tôi không quản được. Nhưng đống đồ này các người không được động đậy. Tại sao không thể di chuyển? Đây vốn là đồ của nhà tôi. Bố cũng hướng cung nỏ hướng về phía Trương Đào Minh nói, chỉ dựa vào cung nỏ trong tay tôi, hai bên đang bế tắc ở đây. Đột nhiên trong nước có động tĩnh. Lâm Văn Hiên và Nguyễn Ngọc Nhiêu mang theo một cái bàn. Có chuyện gì vậy? Họ nói đây là của nhà họ, muốn cướp đồ của nhà mình. Vậy thì sao? Những thứ này bị chìm dưới nước. Ai tìm được là của người đó. Có bản lĩnh thì tự xuống nước tìm. Bố mẹ, mặc kệ bọn họ, đóng gói đi, chúng ta về trước. Nhiều củi như vậy, chúng ta dùng mấy ngày, không thể đi được, bỏ đồ xuống đi. Chúng không dám bắn chúng ta, giết người thì phải bị bắn. Trương Đào Minh bọn họ tràn tới đây. Rất nhanh đã đánh nhau với Lâm Văn Hiên. Bố mẹ đang cầm cung nỏ, không biết có nên bắn hay không. Tôi đứng bên cạnh nói với bố mẹ một câu, dùng gậy. Bố mẹ phản ứng lại,
rút cây gậy kính thiên văn của mình ra và đánh vào đám đông. Không lâu đâu, Trương Đào Minh bọn họ bị đánh la hét. Thẩm Ngọc Nga, người điên cái gì vậy? Cô đợi đấy cho tôi muốn báo cảnh sát. Trương Hạo Minh bị Lâm Văn Hiên đánh ngã xuống đất. Đột nhiên, hắn nhìn thấy con dao làm bếp bên cạnh bị cha Lâm đặt sang một bên, cầm lấy dao làm bếp liền nhìn người gần hắn nhất. Tôi cứ nhìn chằm chằm vào bố mẹ, nhìn thấy Trương Đào Minh cầm dao chém cha, tôi lập tức cầm cung nỏ, bắn một mũi tên vào cánh tay của Trương Đào Minh. Bố nghe thấy tiếng động, sau khi quay lại nhìn thấy con dao rơi trên mặt đất, đá mạnh một chân, Trương Đào Minh lại cầm dao làm bếp lên. Những người khác thấy không đánh được đều bỏ chạy, ngoại trừ bà Lưu không cam lòng ngồi trên mặt đất vừa khóc vừa mắng. Mẹ tôi đánh vào vai bà ta. Cầm miệng, mau cút đi, đợi mọi người đều rời đi rồi. Mẹ Lâm lo lắng hỏi mọi người có bị thương không. Không sao, nếu không bị thương thì chúng ta về trước nhé. Chúng ta về trước đi. Khi vào nhà, mẹ có chút hưng phấn nói. Hôm nay mẹ đánh bà Lưu kia mấy lần rồi. Phương pháp luyện lâu như vậy cuối cùng cũng dùng được rồi. Bố nhớ mày nói, sau này không làm chuyện này nữa. Quá nguy hiểm. Làm việc chăm chỉ vì một chút thù lao thực sự không đáng. Bố, hãy mạo hiểm ra ngoài. Đương nhiên là cướp vật tư trong tòa nhà tương đối có lợi. Chưa nguy hiểm đâu. Nguy hiểm hơn ở phía sau. Chúng ta cũng coi như luyện tay trước. Lâm Văn Hiên lần này lấy được củi. Tiết kiệm tạm thời cũng đủ 1 tuần rồi. Vì vậy, anh ta không xuống cầu thang để tìm nguồn cung cấp, dự định đợi tôi cùng ra ngoài. Chúng ta sẽ ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Vật liệu trong không gian đủ cho gia đình ta dùng mấy chục năm rồi. Nhưng trong những ngày cuối cùng, tốt nhất là đi theo đám đông. Người khác mỗi ngày ra ngoài tìm vật tư, tự mình trốn ở nhà, rất dễ bị nghi ngờ. Tôi sẽ gọi cho Nguyễn Ngọc Nhiêu để hẹn thời gian. Sau khi ăn sáng xong sẽ cùng nhau xuất phát. Lúc đi xuống vừa vặn nhìn thấy Vương Hải Dương. Xem ra họ cũng định ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Tôi liếc nhìn trang bị của Vương Hải Dương. Tôi lặng lẽ nhớ lại sau thuyền của Vương Hải Dương. Trong lòng cũng có kế hoạch. Mưa lớn ngày tận thế, lũ lụt làm ngập thành phố, mà tôi cũng cuối cùng cũng đợi được cơ hội báo thù. Trên đường trở về sau khi tìm kiếm nguồn cung cấp, chúng tôi còn nhặt được một cái cây lớn rơi xuống nước. Trở lại tầng 12, bố Lâm và mẹ Lâm đang xử lý cái cây ở hành lang. Chúng tôi về nhà thay quần áo đi ra ngoài. Thấy La Nguyên đang tán gẫu thân thiết với bố Lâm. Chú Lâm, chú cho con mượn ít củi nhé. Hai đứa con nhà tôi mấy ngày rồi chưa ăn cơm. Lúc này Lâm Văn Hiên nhà bọn họ cũng đi ra. Con cái nhà anh đều đã lớn rồi, đòi mấy bữa cũng được, coi như giảm cân. Mấy hôm nay ai giảm cân vậy? Văn Hiên, anh cho tôi mượn 2 thanh củi, sau này tôi chắc chắn sẽ trả lại cho anh. Không, và đừng gọi tên tôi không quen với anh, tất cả đều là hàng xóm. Sao nhỏ nhen thế? Tôi đã nghe anh ấy nói chuyện nửa ngày rồi, không chịu nổi, đẩy hắn một cái, tránh đường ra. La Nguyên thấy là tôi, trực tiếp chán nản về nhà. Sao anh ta lại sợ cô như vậy? Hắn không sợ tôi, là lừa dối thiện sợ ác. Ngày hôm sau chúng tôi lại ra ngoài. Lần này chúng tôi đến một cửa hàng nhỏ. Đi riêng đi, có chuyện gì thì hét lên. Gặp lại ở đây sau 10 phút nữa. Đi hết con đường, hầu hết đều là cửa hàng như quần áo và túi xách. Tôi thấy một cửa hàng 4 AC, nhưng những chiếc xe bên trong đã biến mất. Phía sau trên đường đến căn cứ cần xe. May mắn thay, tôi đã ở trên chiếc xe đã qua sử dụng hạt dưa trước đây. Mua một cái Beat, chỉ tốn hơn 90.000 tệ, rẻ hơn xe mới 100.000, lái như mới. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua hạt dưa là hợp lý. Hạt dưa mỗi chiếc xe đều trải qua kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Có thể thử mở trước 3 ngày không? Yên tâm mua là được. Nếu có xe cũ còn có thể đặt hạt dưa lên đấu giá toàn quốc. Dù sao nghe tôi bán hàng, hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi, không tìm thấy vật tư gì. Tôi quay về phía Bắc và gặp họ Lâm Văn Hiên. Cửa hàng mới đều là các phương tiện vui chơi giải trí dành cho trẻ em, là thứ dành cho trẻ em. Có nhiều búp bê và đồ chơi không hơn. Có gì có thể dùng được. Bên tôi chỉ là một số sản phẩm chăm sóc da, cửa hàng trang sức và quần áo nam. Lát nữa chúng ta có thể đi lấy ít quần áo về. Tôi cũng đã nói về tình hình bên này của mình. Phía đông là một số quần áo phụ nữ, ngoài ra còn có lót giày và cửa hàng đồ lót. Mọi người có muốn chọn mấy bộ đồ lót không? Thật tuyệt khi có một cửa hàng đồ lót. Đồ lót ở nhà phơi không khô, sắp hết thời gian rồi. Mấy người đều không tham lam, quần áo và giày dép mỗi người lấy khoảng 20 bộ. Sau khi về đến nhà, tôi nói với Nguyễn Ngọc Giao, ngày mai nhà chúng tôi sẽ không ra ngoài nữa, có việc ở nhà, ngày kia lại ra ngoài. Vậy ngày mai chúng ta cũng không ra ngoài. Sáng hôm sau, tôi thức dậy lúc 6 giờ. Sau khi ăn sáng, tôi nhìn bố mẹ và nói, lát nữa con sẽ ra ngoài. Bố mẹ muốn đi theo không? Ý bố là hôm nay nghỉ 1 ngày rồi. Bây giờ mực nước sắp tràn lên tầng 5 rồi. Tiếp tục như thế này, gia đình Vương Hải Dương hẳn là sẽ chuyển đi. Lần này không có nhà chúng ta nhận, không ai biết họ sẽ chuyển đi đâu. Họ kiếp trước là kẻ sát nhân trực tiếp đã rớt gia đình chúng ta. Con sẽ không để họ đi. Vì vậy, con sẽ làm điều đó ngày hôm nay để tránh những rắc rối về sau. Con là con sẽ rớt họ.
Mấy ngày nay mỗi lần ra ngoài, con đều chú ý đến gia đình Vương Hải Dương. Chúng ta đi lúc 9 giờ. Vương Hải Dương, bọn họ hẳn là sớm hơn chúng ta một chút. Bây giờ chưa đến 7 giờ. Con muốn ra ngoài tiểu khu chờ nhà Vương Hải Dương ra ngoài. Có thể bị người khác phát hiện không? Bây giờ mưa to quá. Trong trường hợp tầm nhìn bị chặn, chỉ cần không bắt đầu ở nơi đông người, sẽ không bị ai phát hiện. Bây giờ là thời điểm tốt nhất. Lát nữa, nếu Vương Hải Dương chuyển đi thì sao? Chúng ta sẽ khó tìm ra hắn hơn. Khi nào thì xuất phát? Ngay bây giờ. Thanh Thanh, bố đi với con. Tôi đưa bố mẹ tôi ra ngoài. Chúng tôi trốn ở góc đường, lặng lẽ chờ đợi sự xuất hiện của con mồi. Khoảng 8 giờ, một chiếc thuyền nhỏ màu trắng xuất hiện trong tầm nhìn. Sau khi thuyền đi được một khoảng cách, chúng tôi từ từ đi theo. Mưa lớn ngày tận thế, thành phố bị ngập lụt, mà tôi cũng cuối cùng cũng đợi được cơ hội báo thù. Treo khoảng 1 tiếng, dừng lại ở một tòa nhà. Sau khi đến nơi, tôi lấy kính thiên văn và nhìn xung quanh. Xác định không có ai, liền đưa cha mẹ vào tòa nhà. Đi được 10 mấy bước, hình ảnh của Vương Hải Dương và Vương Kiến Quốc xuất hiện trong tầm nhìn. Hai người họ đang tháo dỡ bàn làm việc. Nhìn lên là thấy chúng tôi. Sao các người lại ở đây? Tôi không nói nhảm với anh ta, kéo cung lên và bắn hắn. Hắn trực tiếp kéo bố hắn chắn trước người, rồi lập tức trốn sau làm khán giả. Và mũi tên đó cũng bắn thẳng vào tim Vương Kiến Quốc. Này, điên rồi à? Tại sao lại rớt tôi? Thật là súc vật. Kéo bố mình chặn mũi tên. Tôi xác định vị trí của Vương Hải Dương từ âm thanh, từ từ đi qua. Lúc này Vương Hải Dương đột nhiên cầm đầu búa đập tới. Tôi nhanh chóng lùi lại một bước. Bố cũng lập tức dùng cung kéo căng, bắn một mũi tên vào vai hắn. Tôi rút dao dựa ra, đâm dao vào ngực Vương Hải Dương. Anh ấy ngã xuống đất và hỏi tôi tại sao. Tôi không trả lời anh ta, đâm dao vào cổ hắn. Sau khi xử lý xong thi thể của họ, để về nhà nhanh hơn, tôi mua một cái xe cũ rẻ như hạt dưa. Mua chỉ tốn hơn 90.000 đồng. Bây giờ xe mới giảm giá nhanh, mua là hợp lý. Cuối năm có hoạt động trợ cấp 10 tỷ. Hơn 50.000 là có thể mua hạt dưa hấu Mercedes đến bên BMW. Mỗi chiếc xe đều được kiểm tra chuyên nghiệp chính thức. Bạn có thể thử trong 3 ngày, nếu có xe cũ còn có thể bán đấu giá hạt dưa. Mua bán hạt dưa trên xe cũ là đúng rồi. Tôi ngồi trên tàu cao tốc và nhìn quanh tòa nhà. Cuối cùng tôi đã trả thù cho bố mẹ kiếp trước. Sau khi về đến nhà, bố tôi hỏi con ở lại thì sao? Buổi tối con sẽ giải quyết. Cái chết của bố mẹ kiếp trước, mẹ anh Dương cũng là một trong những thủ phạm. Ta tự nhiên sẽ không buông tha cho hắn. 10 giờ tối, tôi sẽ xuống lầu tìm mẹ anh Dương. Hắn lúc này đang lo lắng đứng, nhìn ra cửa sổ hành lang tầng 5. Tôi chậm rãi đi về phía mẹ anh Dương. Mẹ anh Dương nghe thấy tiếng bước chân, quay lại thì thấy tôi ở phía sau. Sợ đến mức hét lên, Hùng, xem tôi đi. Đâm mạnh vào tôi. Thì thầm mắng tôi một câu. Sau đó quay lại tiếp tục nhìn ra cửa sổ. Tôi bước nhanh qua, che miệng hắn lại, nhanh chóng bẻ cổ hắn, rồi đẩy hắn ra ngoài cửa sổ. Sau khi về nhà, sao mẹ về sớm vậy? Có bị thương không? Không bị thương. Con đã giải quyết hắn rồi. Không sao đâu. Không sao đâu. Tôi thấy mẹ có chút không đúng. Mẹ có sợ con không? Có phải mẹ nghĩ con quá tàn nhẫn không? Không, sao mẹ có thể sợ con? Con là con gái tôi. Vậy tại sao hôm nay mẹ lại buồn? Có phải bị dọa không? Vương Kiến Quốc lúc trước cứ nhìn chằm chằm vào mẹ. Hắn cứ nhìn mẹ. Mẹ đừng sợ. Hắn không nhìn mẹ. Con đã rớt hắn. Cho dù muốn nhìn cũng là nhìn con. Bố cũng tiến lên ôm mẹ an ủi. Bình tĩnh lâu rồi. Mẹ mới từ từ khôi phục tâm trạng. Thời gian trôi qua từng ngày. Bên ngoài bắt đầu có tuyết rơi. Thanh Thanh, con nói thế giới này làm sao vậy? Làm sao có thể biến thành như vậy? Không biết. Có lẽ đó là sự trừng phạt của thiên nhiên đối với con người. Giống như 10.000 năm trước, trái đất sẽ cải tổ. Mẹ có chút bối rối. Vậy chúng ta có thể sống đến khi thế giới khôi phục nền văn minh không? Tôi nắm tay mẹ. Con không biết chúng ta có thể sống sót để khôi phục nền văn minh không? Nhưng cho dù thế giới có thay đổi như thế nào, ít nhất gia đình chúng tôi đã ở bên nhau. Thế là đủ rồi.